Xin chào các bạn, lại là mình đây. Cảm ơn các bạn đã xem kênh của mình trong hàng vạn kênh khác. Trước khi vào chuyện, mình mong các bạn hãy cho mình một like và một đăng ký kênh để tạo thêm nhiều động lực để mình có thể ra nhiều video hay hơn. Mình xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Đây chính là Diệp tướng quân tiếng tăm lừng lẫy, oai phong lẫm liệt đúng không? Ngưỡng mộ đã lâu. Tướng quân làm trễ, chẳng lẽ Tô thừa tướng định mượn sức con gái gom binh quyền vào tay mình? Đôi cha con này đúng là cáo xạ. Điện hạ, con tin gần đây nước Tần nội loạn, hoàng tử liên tục chết thảm, rất có thể con tin này sẽ được đón về nước Tần, kế thừa ngôi vua. Chẳng lẽ Tô đại nhân muốn nhân cơ hội kết giao cho Tô Tô một nghĩa huynh hoàng đế? Cửu ca huynh, hôm nay huynh đến là để... Mùi giấm khiến người ta hít thở không thông này là sao? Ta đã làm một cây ngọc trâm cho Tô muội để cảm ơn muội đã ban quần áo cho ta. Đẹp quá. Vô sự hiến ân cần, phi gian tức đạo. Hôm nay sợ cửu ca có ý đến tặng quà, chắc chắn là đang tính kế gì đây. Chỉ là cây ngọc trâm nhỏ, không đáng nhắc đến. Sao mà so được với quần áo mới mà Tô muội đưa tặng. Áo này đường may tinh tế, ngay ngắn sinh động, chắc hẳn được làm từ tay Tô muội. Nước Khánh có dịp kinh cức nên mới có thể bảo vệ biên cương ổn định và lâu dài. Hình như tướng quân này rất quan tâm đến Tô Tô, hôm nay phải thăm dò mới được. Xem Tô Tô có phải là điểm yếu của hắn hay không. Xem ra ngài hiểu lầm rồi, đường may trên áo ngài là phong cách thêu của nước Tần, cách thêu của nước Khánh trên hầu bao đến nước này mới là do Tô Tô làm ra. Cái gì mà hầu bao tính ước, đây không phải là thứ vừa nãy ta. Đó chính là vật đến nước, không cần phải xấu hổ. Tên Diệp kinh cức này dám lấy bánh ngọt chẳng miễn mình. Ồ, đường thiêu độc đáo như vậy, huynh có thể xin Tô muội làm một hầu bao giống y như vậy để làm vật bảo vệ bên người không? Ta cũng muốn. Trước kia thiêu hơn 100 con vịt xù lông, khó khăn lắm cuối cùng mới thiêu ra được phượng hoàng, cái này mà hai người cũng muốn giành. Bánh hoa tươi mà gần đây Tô phủ làm ra rất ngon, ngọt vừa miệng, hương thơm ngào ngạt, hai người chờ một chút, ta đi lấy cho hai người. Ta không muốn bị ngộ thương nữa, thứ cho ta không thể theo hầu, chuồn thôi. Không cho đi. Ra ngoài, hôm nay Tô phủ đóng cửa từ chối tiếp khách. Hôm nay may mắn gặp được Diệp tướng quân tài hoa, sợ muỗng còn có việc, hẹn hôm khác gặp lại. Mèo hoang nhỏ giận rồi. Nghe nói nước Tần nội loạn, chắc mấy ngày nữa điện hạ sẽ về nước, hiện đang là lúc dầu sôi lửa bỏng. Về nhà họ Tô cũng vì bản thân ngài, tại hạ khuyên ngài dạo này ít xuất cung thì hơn. Con tin này không đơn giản như vậy. Xem ra mình đoán không sai, Tô Tô là điểm yếu của hắn. Khuê phòng của Tô Tô. Cái này... Vốn muốn thay đồ, nhưng chuyện này là sao? Sao toàn bộ đồ của ta đều rách nát thế hả? Đại tiểu thư, trước khi ngài vào cung, có một lần chơi 5 người, lão già nổi trận lôi đình, lực tung Xuân Hiểu Uyển, không cẩn thận xé rách đống đồ này. Sau khi ngài vào cung làm thư đồng, cả ngày chăm sóc tụi nhóc, mỗi lần như vậy đều khiến quần áo dơ giấy rách rưới. Cộng thêm mấy ngày nay, người hâm mộ sách cuồng nhiệt vây chặn ngài, quần áo bị bọn họ nắm đến chỗ này một lỗ, chỗ kia một lỗ. Trong phủ chúng ta hết quần áo được may sẵn rồi, còn có quần áo bị Diệp tướng quân xé rách, thái phố xé rách, y thánh xé rách. Nếu như vậy thì chúng ta đem phố mua sắm đi. Đống quần áo này đều là đồ cực kỳ đắt tiền, là hàng may riêng, để đến hiện đại đều là hàng đặt may cao cấp. Nếu đám đàn ông khốn kiếp đó thích xé như vậy thì đóng gói ném đến xưởng đen xé giấy vạch bánh rán đi. Mau làm việc không được lười biếng. Chợ. Nguyên chủ tiếng xấu đụng xa, mỗi lần ra đường dân chúng chạy thục mạng, đóng cửa đóng tiệm như là nhìn thấy Diêm Vương đi tuần. Tô công tử, nữ giả nam trang lên sàn. Để đề phòng chuyện không may hôm nay lặng lẽ. Tô tiểu thư ra đường rồi. Thôi xong, bị người nhận ra rồi, chắc chắn bọn họ sẽ có thù báo thù, cô án báo án, họ không thể đánh chết mình nên nhanh chóng chạy trốn mới được. Tô tiểu thư, ký tên cho chúng tôi đi. Tô tài nữ thu nhận tôi đi. Tô tiểu thư, chúng tôi yêu cô. Cái quỷ gì vậy? Chuyện gì thế? Tô tiểu thư, tôi yêu cô. Mama.
Cảnh báo lượng lớn người hâm mộ sâu xé nhau. Chính chủ còn chưa lên tiếng, ngửa đây nói cái gì? Diệp Tướng Quân và Hoàng thượng mới là một đôi, Diệp Long là nhất. Diệp Tướng Quân và Thái Phó mới là chân ái, không chấp nhận phản bác. Diệp Nam có bản lĩnh đấm đá đây, sao không dám nói trước mặt các chàng trai? Tình hình chiến đấu thê thảm. Hâm mộ Long Nam không phải là người à? Hãy sơ cao ngọn cờ Long Nam. Quả nhiên dù ở thời đại nào chỗ nào cũng có sức mạnh của hữu nữ. Khóa cổ ta, bóp cổ ta đúng không? Có ngon thì đừng có kéo tóc. Cảnh tượng điên loạn này khiến mình như nhìn thấy lúc trước bản thân chiến nhau trên Weibo với đám fan và nhà đối phương, và đám điều hướng dư luận trên Weibo vì anh nhà hiên ngang mạnh mẽ đại sát tứ phương. Tô tiểu thư, cô phân xử xem rốt cuộc cặp nào mới là cặp mà tác giả quyết định gán ghép. Phải đấy, cô xác nhận đi. Thân là mẹ ruột, chắc chắn trong đây có nhân vật mà cô thích nhất đúng không? Con nít mới lựa chọn thôi, người lớn dĩ nhiên phải. Ta chọn hết. Hả? Tô tiểu thư mặc nam trang ngầu quá đi, hãy thu nhận ta đi. Giang Sơn Mỹ Nam quỳ dưới váy cô. Tô cưới ta, Tô tiểu thư nhận trái cây của ta nè. Trong cổ đại, phụ nữ muốn thể hiện sự ái mộ của mình ông thì sẽ ném trái cây vào người của người đó. Hành động này còn được gọi là ném trái cây đầy xe. Tiệm quần áo. Xem ra quá nổi tiếng cũng là một loại phiền muộn. Mau chóng thay đồ về nhà thôi. Bên ngoài có nhiều người hâm mộ cuồng nhiệt bao vây cũng không được an toàn cho lắm. Người hâm mộ ném nhiều trái cây như vậy, lát được bảo đảm sai vặt mang về phủ ép nước trái cây uống vậy. Mình có thể tùy ý pha chế, kết hợp thêm sushi trái cây. Nam Bình. Ô, tiểu thư, trùng hợp quá. Xem ra tại hạ và Tô tiểu thư có nghiệt duyên khó giúp với nhau rồi. Sao ngài lá đây? Trời ạ, nhờ phúc của quyển sách mới kia của cô, hôm nay tại hạ ra phố bị một nhóm phụ nữ kêu gào gì mà Diệp Nam Long Nam đuổi theo 10 con phố chạy cả một vòng kinh thành. Có lẽ ông trời biết Nam Bình ta trước giờ không buôn bán lỗ vốn, hôm nay dưới sự trùng hợp của nhân duyên giúp Nam mổ đến đây đòi lợi từ cô. Ngài muốn làm gì? Ta muốn gì không phải cô biết rất rõ sao? Ta biết rồi, là quy cách mới của công văn mà trước kia chúng ta bàn với nhau phải không? Có chuyện gì chúng ta ra ngoài pha ấm trà, ngồi xuống từ từ nói. Mình tính toán cẩn thận như vậy cuối cùng đã bị tiểu nha đầu này lợi dụng thành công chi để quan hệ giữa mình và thánh thượng. Tô, cô đúng là biết giấu tài. Nam Bình, ngài điên rồi à? Mau thả thế à? Tô tiểu thư, theo tại hạ thấy cô không nên gọi Tô, mà nên gọi là Tô Đắc Kỷ mới phải. Không việc gì phải vội, ngồi đây từ từ nói. Nam Bình. Sao, ghẹo có một chút mà tức tối rồi. Nam mổ tưởng việc này không thể so với việc Tô đại tiểu thư hại tại hạ bị liên lụy trước mặt hoàng thượng, chịu ghẻ lạnh mấy ngày chứ. Nhìn dáng vẻ nàng dâu giận dỗi và sự chua ngoa trong lời nói kìa. Thì ra là vì chịu thiệt ở chỗ của Long Hàn Cung nên muốn đến đây trút giận. Không ngờ Long Hàn Cung nghi ngờ Nam Bình. Tâm tư và lòng dạ của hoàng đế sâu như cái đầm không đáy vậy. Nam Bình đại nhân bớt giận. Ta đã nói sẽ đưa công văn này cho ngài thì ta chắc chắn sẽ đưa. Bây giờ có thể cho ta mặc đồ vào trước được không? Lại muốn giở trò à? Có phải Tô tiểu thư đã quên tại hạ còn biết một bí mật của cô? Cô không phải Tô thật. Thái phó đại nhân, lúc trước ngài khăng ta không phải là Tô thật. Lúc đó ta đã nghĩ Thái phó đại nhân học rộng tài cao, thông minh uyên bác, ra còn có thể có ý nghĩ hoang đường, còn thua đứa con trai ngốc nghếch của Ngô lão nhị ở đầu thôn nữa. Nếu ta không phải Tô thật thì sao tránh thoát được hỏa nhãn kim tinh của Tô thừa tướng yêu thương con gái ở bên ông ta lâu như vậy? Cô ta nói đúng là có lý. Ngài yên tâm, lúc đó có ngài giúp đỡ ta mới có thể bái y thánh làm thầy. Ta không phải là người thất tín. 3 ngày sau ta sẽ tổng kết cách viết công văn thành một quyển sách đưa đến quý phủ. Ta mong đợi vào thành tích vĩ đại lưu danh muôn thở của Thái phó đại nhân đấy. Có thật không? Nếu có thể lấy được cách viết công văn mới, hoàn thành cải cách thì vị trí thừa tướng chắc chắn sẽ nằm trong lòng bàn tay của một nam mổ ta. Dĩ nhiên,
Ta chỉ nhận lời sẽ đưa cách viết cho ngươi, chứ không nhận lời sẽ dạy ngươi toàn bộ. Cách viết luận văn vô cùng yên thâm, cũng không chỉ có một loại là xin chỉ thị, còn có báo cáo công tác, thư ngõ, thông báo ý kiến, văn bản về chuyên ngành vân vân và mây. Tình khốn, ngươi không hiểu những thứ này đâu. Nhớ năm đó mèo làm thầy cho hổ còn giữ lại chiêu leo cây là chưa vậy. Đồ nhi à, vi sư chưa từng buôn bán đổ vốn, dạy đồ đệ mà đói chết sư phụ cả. Đừng dùng thân phận đe dọa ta, ta của hôm nay đã không phải là nguyên chủ, cũng không phải Tô Tô hiện đại, mà là một Tô Tô mới tanh trùng sinh từ ngọn lửa phượng hoàng. Đừng ai hòng lấy động ta. Tô Tô, dù cô có phải là thiên kim của thừa tướng thật hay không, thì cứ hưởng thụ khoảng thời gian cuối cùng của cô đi. Bởi vì không lâu sau chúng ta sẽ hành động. Chờ. Một ngày nào đó, bổn vương sẽ sang bằng Trung Nguyên. Hoàng tử hung nô, đồ ta. Kẻ thù không đợi chờ chung của Diệp Kinh Cức. Ê, đứa nhóc kia, ai cho ngươi cưỡi ngựa trên đường lớn, phóng uế đầy đường kìa. Ông đây theo sau ông ngươi quét cả một đường rồi đấy. Là mất vệ sinh là phạt bạc đấy. Bọn Trung Nguyên ngu xuẩn đã giết ngươi. Là nóng máu rồi đấy. Hoàng tử bình tĩnh, chúng ta vẫn chưa thể để lộ thân phận. Hoàng tử đừng giận nữa mà, ngài mau đeo mặt nạ lên đi. Thuộc hạ nghe nói đích nữ Tô Tiểu Thư của thừa tướng nước Khánh chuyên bắt thiếu niên nhà lành đấy. Chăm con nít khó thật, tao mệt mỏi quá. Ngài tuấn tú như vậy, coi chừng bị cô ta nhắm vào. Yên tâm, dù ngài có đeo mặt nạ này thì cũng là Mỹ Nam đứng đầu Thảo Nguyên. Mặt nạ này xấu quá, nhưng đeo trên mặt ta thì có xấu hơn nữa cũng trở nên đẹp. Ha ha ha, phải, ngài nói đúng. Đàn ông Trung Nguyên đúng là yếu kém, chỉ một phụ nữ nhỏ nhỏ mà thôi. Chinh nàng ta để nàng ta sinh con cho là được. Phiền nhường đường một chút. Tô Tiểu Thư ký tên cho chúng tôi đi. Đám fan cuồng ở đâu ra vậy, đuổi theo mình 8 con phố từ khi bước ra khỏi tiệm quần áo rồi đấy. Cha, Tô Tiểu Thư, cô trẻ không thoát khỏi lòng bàn tay của chúng tôi đâu. Cô nương xinh đẹp quá. Hả? Ta thích, con mồi càng được nhiều người tranh giành thì càng ngon. Hả? Chó thành tinh của nhà ai vậy? Biến thành người chạy ra đây à? Nhìn màu lông thì là con husky. Lên ngựa. Ồ, thì ra là mặt nạ sói. Tên này là ai? Nhìn trang phục thì hình như là người tộc khác. Chết tiệt, lại để Tô Tiểu Thư chạy rồi. Tuy tôi nói này mặt nạ kỳ lạ, nhưng hẳn đó là một người đàn ông. Chẳng lẽ là tình mới của Tô Tiểu Thư? Vừa nãy là Tô Tiểu Thư trong lời đồn. Trời ạ, hoàng tử chạy nhanh đi. Cô gái yêu ta rồi phải không? Người đeo mặt nạ kỳ lạ như vậy còn tự tin nói những lời buồn nôn nè. Lúc không mở miệng thì còn đẹp trai. Mặt trời ngã về Tây. Đa tạ đại hiệp giúp đỡ. Bây giờ ta không có ai đuổi theo nữa. Đại hiệp có thể thả ta xuống rồi. Ê, ngươi còn muốn ôm eo ta bao lâu nữa? Không thả. Xin hỏi danh tính của đại hiệp là gì? Sống ở nơi nào? Hôm khác tôi sẽ đến nhà đền đáp ơn nghĩa hôm nay. Đẹp trai thì sao? Tên này không phải sắc lang biến thái nữa chứ. Tô. Cô ấy chính là đích nữ thừa tướng Tô Tiểu Thư trong miệng của Lệ Vực. Báo ân. Cô gái, ở Thảo Nguyên của chúng ta cách thức báo ân chính là lấy thân báo đáp. Chọn ngày công bằng gặp ngày, hay là bây giờ Tô cô nương theo ta về thảo luận chi tiết việc báo ân đi. Cái gì? Mẹ ơi, cái này đóng tin rồi. Mình bị một con tơ bút đồ lai sống háo sát cứu, ban ngày ban mặt còn động tình được. Sao nào? Tô Tiểu Thư ở đây, lần này đừng để quấy chạy. Chủ tử, chạy mau đi, không thì sẽ bị Tô Tiểu Thư bắt về làm nam sủng đấy. Tiếp trường hộ vệ của đồ tà, vệ luật cứ nhằm vào lúc này. Cơ hội. Cô gái này dám. Tráng sĩ, ta mượn ngựa trước nha.
Nhớ đến Tô phủ lấy thù lao chắc chắn sẽ trọng thưởng. Tô tiểu thư. Thú vị. Hoàng tử, Tô tiểu thư này kéo quần lên liền không nhận người, dùng ngài xong là vứt thẳng, quá đáng thật. Mà vừa nãy hai người trên ngựa rồi hả? Tô, chúng ta sẽ gặp nhau nhanh thôi. Ân tình mà cô thiếu ta, chúng ta cứ từ từ tính toán. Trước cửa Tô phủ. Trời ơi, cái eo của mình. Thời gian tốt đẹp sau khi tan làm đã bị bọn họ giày vò, còn dư lại có mấy ngày thôi. Bây giờ mình chỉ muốn mau chóng về nhà nằm thẳng cẳng. Tác giả gần đây tần suất xuất hiện của Mỹ Nam cũng cao quá đó. Sắp đối phó công thể xuể rồi, ta muốn tăng tiền lương. Bà đây nóng máu rồi đấy. Chuyện này cô là đích nữ của thừa tướng, hẳn không thiếu tốn gì tiền lương ít ỏi của chúng tôi đâu. Huống chi chúng tôi cũng thuận theo khẩu vị người đọc thôi. Ta muốn về nhà. Áp viện. Phú bà tỷ tỷ, ta không muốn cố gắng nữa. Cao múa mừng cảnh Thái Bình, ăn chơi trác tán. Xa hoa trị lạc, mỹ nhân xin hỏi nàng chọn chàng trai nào? Trong phòng cao cấp, Tô muội cưỡi ngựa vui không? Tô tiểu thư, để nô hạch gia hậu hạ cô nhé. Tô tiểu thư xin cô hãy yêu thương nô gia. Cửu ca đột nhiên huynh mời ta đến, đây là có ý gì? Dựa theo sự bày bố trước kia của ta, cộng thêm sự trợ giúp của Tô thừa tướng, ít hôm nữa nước Tần sẽ phái người đón ta trở về. Buổi tiệc hôm nay tạm thời coi như tiệc tạ ơn. Tô muội cứ thoải mái sẽ thấp phóng bản tính của mình, không cần khách sáo. Trước kia ngài thương nô gia nhất mà. Ôi da, Tô tiểu thư hư quá. Các ngươi về giặt một chút đi. Nhưng không ngờ Tô muội lại nổi danh đến nơi ông bướm này, đúng là tài giỏi. Nào có, chúc cho Cửu Cao huynh sau khi trở về nước Tần, kế thừa ngôi vua có thể gây dựng bá nghiệp nghìn thu, phúc vận lâu dài. Cạn ly. Diêm Vương sống quá độc ác, dám giết hết huynh đệ của mình không dám từ chối ly rượu mà hắn kính. Nhưng mình không ngu đến mức uống thật đâu, bé ngoan không uống rượu. Mình quá thông minh, thật đã uống rượu sẽ sai. Tô muội có tử lượng tốt quá. Trò đó của cô ta đã chơi chán từ khi ta 5 tuổi rồi. Trước kia mình đã nghi ngờ cha con nhà họ Tô giúp mình quay về nước Tần tuyệt đối không chỉ đơn giản là kế hoãn binh, cộng thêm việc bọn họ thân với Diệp Kinh Cức nắm binh quyền trong tay, chẳng lẽ nhà họ Tô muốn mượn sức nước Tần của mình để tạo phản. Hôm nay phải dùng rượu cậy miệng Tô, đừng hòng giở trò để qua ải nữa. Thường thôi, đứng thứ 3 thế giới. Trước kia ta đều uống rượu vang, Lafitte và 1982 và Romane Contin. Đó là rượu rẻ tiền nhất trong tủ trang của Tô phủ chúng ta đấy. Conti gì? Sao nhà đầu này thường nói những lời kỳ quặc thế, chưa nghe bao giờ. Tô muội không hổ là thiên kim của thừa tướng, ăn mặc tiêu dùng đều là những thứ đấy hiếm có thượng đẳng. Nhưng ly rượu trái cây và muội vừa uống là rượu ngon đặc sản của nước Tần, thiên nữ túy, cảm giác thế nào? Đây là rượu. Sơ suất rồi, mình còn tưởng là nước trái cây. Thôi chết, mình là người vừa uống rượu đã say ngay. Ta xin nhờ ý tốt của Cửu Cao huynh, hôm nay ta có việc đi trước, hôm khác lại gặp. Hôm nay Sở Cửu Ca bày ra hồng môn yến này chắc chắn là cố ý trước say mình. Nhìn vẻ mặt của hắn, có lẽ hắn đã bỏ thứ gì đó vào rượu trái cây này và trước rồi, chỗ này không thể ở lâu. Tô muội chỉ mới uống một ly rượu trái cây, còn đồ ăn còn chưa lên mà, vội cái gì? Huynh đang sờ chỗ nào đấy? Thả ta ra. Không ổn, hơi rượu sộc lên đầu rồi, hóa ra ta mới là đồ ăn trong miệng của ngươi. Hờ. Huynh che mắt ta làm gì? Nói đi, Tô, rốt cuộc mà muốn lấy được thứ gì từ ta? Thì ra hôm nay hành vi của hắn kỳ lạ như vậy là nghi ngờ mình giúp hắn về nước Tần là có ý đồ khác. Cười cái gì? Ta cười bản thân có ý tốt giúp huynh về nước, kết quả là bị lấy oán báo ơn. Trước kia cô bày tỏ rằng sợ nhà họ Tô công cao đấng chủ, bị Long Hàn cung kiên kỵ, giờ đó muốn mượn sức Tần để tương lai ta có để tự bảo vệ mình. Nhưng những gì ta thấy và nghe được gần đây là đích nữ tướng phủ không những muốn liên hôn với Diệp Kinh Cước nắm bình quyền trong tay, còn kết giao với thái phó và đương triệu Nam Bình và chủ của đạo môn trong thiên hạ Tiêu Chân Nhân. Chẳng giống với việc sợ công cao lớn chủ, trái lại là điềm báo tích gấp thế lực
Soán quyền đặc biệt. Hả? Mạch não khó hiểu, năng lực suy nghĩ máu chó, chứng vọng tưởng bị hại thời kỳ cuối. Đại ca, người đã tập hợp đủ 3 tiêu chuẩn lớn của tiểu triết gia, có thể triệu hồi thần long rồi đấy. Lúc thượng đế tạo ra ngươi chắc rung tay đổ tràn, chứng vọng tưởng bị hại quá. E rằng Cửu Ca huynh bị quyền lực và mưu kế che mờ con mắt nên nhìn ai cũng thấy xấu xa. Ý cô là sao? Ta biết huynh từ nhỏ đã cơ cực không nên nương tựa, làm con tin ở nước Khánh nhận hết dậy vò vì để bảo vệ mạng sống của mình. Sự cảnh sát cũng là điều dễ hiểu, nhưng sự hợp tác giữa người với người là mối quan hệ tương hỗ, trước có niềm tin nhỏ, sau tạo dựng niềm tin lớn. Nếu Cửu Ca huynh nghi ngờ phẩm chất của ta, không chịu tin ta, ta cũng không còn gì để nói. Ngài huynh sắp làm vua một nước rồi, nên năng tỏ lòng nhân từ, suy nghĩ cho người khác. Nếu không chịu tin tưởng đồng minh, nghi ngờ khắp nơi thì huynh cũng có khác gì Long Hàn Cung đâu. Cho dù leo lên đỉnh cao của quyền lực, cuối cùng cũng có tránh khỏi kết cục bị cô lập, cả đời không thể bình an vui vẻ. Có thể làm hoàng đế hay không, không quan trọng. Mẹ chỉ mong Cửu Ca có thể sống bình an vui vẻ. Mẹ. Đây. Mẹ thật là bản thân mình còn không được ăn no mặc ấm, vậy mà còn có lòng phát cháo cho người khác. Từ nhỏ đã độc mồm. Cái thằng quỷ này con cũng không phải tía của mẹ, dám dạy dỗ mẹ à? Tức đến mức nói tiếng địa phương. Mẹ đừng đánh mông mà, đau quá. Ngày thường bị đám người hậu cắt xén chi tiêu, chỉ có thể thắt dây màu mang ra cung bán lấy tiền. Mẹ nhìn xem, số tiền vất vả lắm mới kiếm được điều dùng để mua gà quay cho con và tiếp tế người nghèo, bản thân thì ốm đến da bọc xương. Vậy sau này Cửu Ca lớn lên phải giúp đỡ phụ hoàng lan tỏa lòng nhân từ nhé. Như vậy thì người dân có thể an cư lạc nghiệp, thiên hạ này cũng không còn người chết đói đầy đất, đổi con lấy thức ăn, lang thang đầu đường xó chợ. Ha, giúp đỡ gì chứ, thật ra chỉ cần Cửu Ca có thể sống bình an vui vẻ là mẹ đã mãn nguyện rồi. Mẹ. Nhiều năm nay, mình không ngừng rèn luyện bản thân, nhưng sau khi lên đến một độ cao nhất định thì lại trì trệ, không tiến, thậm chí có xu hướng thụt lùi. Những gì Tô nói chính là thứ huyền diệu đã làm mình trăn trở bao năm nay, nhưng lại không hiểu được. Đúng là mình nên kiểm soát tính đa nghi lại. Xin lỗi Tô tiểu thư, là ta quá đáng, mong cô. Bé con, ngươi có quá đáng hay không cũng không sao. Tô điên loạn của bạn đã lên sàn. Tô say rượu đổi thành nhân cách khác. Đã đến thời khắc săn giết. Sau đây ta bắt đầu quá đáng đây. Bé con kêu tiếng chó cho chủ nhân nghe nào. Bắt đầu làm bậy khi say. Cái gì? Nếu ngươi kêu tốt thì chủ nhân thưởng đồ tốt cho ngươi. Nếu ngươi kêu không tốt thì không giữ được bộ đồ này vào bảo bối nhỏ nào đâu đó. Chỉ một ly thiên nữ túy mà khiến Tô muội lộ ra bộ mặt thật rồi sao? Tuy trước đó có sai lầm nhưng mọi việc vẫn phát triển theo kế hoạch của mình. Tô lần này ta phải nắm được nhược điểm của cô. Khác thường gì chứ? Nhà độc chết tiệt này. Đây mới là con người thật của ta. Cô chỉ uống nhiều mà thôi. Đợi đã, đây đâu phải là lúc nghĩ chuyện này. Nếu không nghe lệnh thì chủ nhân phạt ngươi đó nha. Bệnh đa nghi lại tái phát. Sao Tô lại đột nhiên điên lên thế này? Chẳng lẽ trên người cô ta có bí mật gì đó? dáng vẻ hiện tại của cô ta, nếu dụ cô ta nói tiếp, chắc chắn có thể moi được nhiều thông tin của nhà họ Tô hơn. Tô, ta sắp vạch trần bộ mặt thật của cô rồi đây. Ngươi là mũi sao, ta không nghe thấy. Lớn tiếng lên, lớn tiếng hơn nữa. Kiềm chế, mọi thứ đều vì sự thắng lợi cuối cùng. Muốn xông lên xử người phụ nữ đó quá, nhưng chủ tử đã dặn không có lệnh thì không được xuất hiện. Ám vệ của Sở Cửu Ca nhiếp chừng. Ôi, thú cưng của ta nghe lời quá. Để ta xem cô còn có trò gì nữa. Thả chủ tử ta ra, để ta.
ha ha ha, vẻ mặt xấu hổ vừa nãy đúng là cái ghét, ghê tởm, khiến người ta buồn nôn. Xem ta lột da, rút gân ngươi đây. Mình biết rồi, nhà đầu này vốn dĩ chẳng có bí mật nào, cô ta bị bệnh thần kinh. Đủ rồi. Nếu Tô Muội thích kéo quần áo và đánh mông người ta như vậy, Huynh cũng để muội trải nghiệm một lần không mảnh vải che thân nhé. Hả? Sợ hả? Dáng vẻ bên váo lúc nãy đâu rồi? Ôi, tao sợ quá đi. Không ổn, sơ suất rồi. Người phụ nữ này không màng võ đức. Chó giữ làm trái lệnh chủ nhân phải bị đánh nhé. Tô cũng muốn làm gì? Chúng ta bắt đầu thôi. Chẳng lẽ cô ta muốn làm chuyện nam nữ với mình? Tô xong rồi, tình thế này chắc Tô Tiểu Thư say rượu rồi. Tội cho con tin kia quá, không biết hắn có thể chịu được sự vồ vập từ Tô Tiểu Thư không nữa. Mỗi lần Tô Tiểu Thư uống say áp viện của chúng ta lại phải sửa sang. Lần này thế công mãnh liệt quá, có thể so với mãnh hổ xuống núi. Cường long xuất hải, trần nhà nứt rượt kìa. Buổi sáng trong áp viện, mình nhớ hôm qua mình uống nhiều quá. Hình như đã làm chuyện gì đó không thể miêu tả với Sở Cửu Ca. Chắc chắn đó là ảo giác. Eo đau ghê, cả người mệt như mới đánh nhau vậy. Hả? Đây là gì vậy? Tô Muội đêm qua say rượu cưỡng đoạt sư huynh, làm chuyện hoang đường, gió xuân ấm áp trong phòng cơ thể hòa vào nhau, mùi hương quanh chớp mũi, hơi thở phả vào mặt, thấm ướt mồ hôi linh hồn hào quyện. Đêm qua huynh liều chết chống cự, nhưng Tô Muội trời sinh khỏe mạnh, huynh không làm gì được, nào huynh rất ân hận, mong Tô Muội hãy quên việc này, đừng trách móc bản thân. Mình cưỡng gian Sở Cửu Ca thật sao? Không hổ là Tô đại tiểu thư. Tô tiểu thư, ta đến hầu hạ cô rửa mặt đây. Tối qua cô có thể hiện sức mạnh như cuồng phong sóng đền, khiến cả áp viện chao đảo vì cô. Sáng nay Tô Tài gặp được con tin đại nhân, nhưng lại được hạ nhân dìu đi, chắc là bị ép khô. Trời ơi, Thượng Đế ơi, lấy sét đánh con chết đi, tình tiết lại vượt qua sự kiểm soát của mình rồi. Bây giờ là giờ tỵ, để nô tài hầu hạ cô rửa mặt, dùng bữa sáng nhé. Giờ tỵ ở cổ đại là 9 giờ sáng ở hiện đại. Tiêu rồi, mình còn phải vào cung làm việc, trễ rồi. Cô tiêu rồi. Đại vương tha mạng. Sở Cửu Ca viết khá khách sao? Nhưng với tính cách nham hiểm của hắn, chắc chắn đã nghĩ xong 1000 cách biến thái để báo thù mình, có lẽ bắt đầu thực hiện luôn rồi. Xin lỗi, ta không nhìn đường. Tô tiểu thư. Tên nam kỹ này sao giống hội cha mình còn trẻ vậy? Phiên bản cao cấp nhất của Tô Trung Chính. Đúng là bản nâng cấp cao cấp của cha mình. Tô tiểu thư, mời. Cảm ơn. Tiền bồi thường của ngươi. Tô, sẽ có một ngày ta lấy lại tất cả mọi thứ mà cô đã cướp đi. Hoàng cung. Giống như nhân viên ăn chơi cả đêm mà hôm sau còn phải đi làm đúng giờ vậy. Ô, xem ai đến kìa, đây không phải là Tô đại tiểu thư thông đồng với địch phản lại đất nước sao? Tính cách phóng đảng, trai nào cũng chơi thì thôi đi, còn dám quyến rũ con tin nước láng giềng. Lần này cho dù cha cô ta là thừa tướng thì cũng không cứu nổi cô ta, nếu không cẩn thận thì nhà họ Tô sẽ bị hoàng thượng chém đầu, liên lụy đến cửu tộc. Xịt, mùi nhỏ tiếng thôi, bị người ta nghe thấy thì khổ. Ha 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 ha. Chuyện gì vậy? Ai tung tin đồn? Tô tỷ tỷ, sao tỷ có thể mắc tội phản quốc? Muội rất vọng về tỷ quá. Xem ra trong cung có không ít thế lực mong cho nhà họ Tô rơi đài, mới có một đêm mà ai cũng biết tin đồn này rồi.
Chỉ cần bị nghi ngờ phản bội quốc gia nhẹ thì cách chức, nặng thì diệt môn. Cho dù nhà họ Tô có bản lĩnh thông thiên, cuối cùng có thể thoát khỏi hiểm nghi thì vẫn sẽ để lại nhược điểm để người khác kết tội sau này. Vương Lan Tư, cô to gan thật, dám vu khống nhà họ Tô. Vớt, dáng vẻ vờ vịt của đứa giả tạo này, không cần đoán cũng biết là cô ta làm. Chẳng lẽ cô ta biết chuyện đêm qua? Truyền khẩu dụ của Thánh Thượng. Mời Tô Tiểu Thư nhanh chóng đến Dưỡng Tâm Điện, Thánh Thượng có việc muốn hỏi. Long Hàn Cung. Tìm mình vào lúc này chắc chắn không có chuyện tốt. Vương công tử đúng là không màng gian lao, chân gãy cả rồi còn chống gậy từ Dưỡng Tâm Điện đi 2 cây số đến đây, đích thân truyền khẩu dụ cho Thánh Thượng. Nếu muốn nếm thử cảm giác làm công công thì tịnh thân phòng hoan nghênh ngươi bất cứ lúc nào. Tư thông với con tin nước láng giềng tương đương với tội phản quốc, Tô Tiểu Thư cũng biết mà. Nếu cô quỳ xuống nhận lỗi, cậu xin ta sẽ nói tốt cho cô vài câu trước mặt hoàng thượng, cho cô được toàn thây. Có lẽ ta còn có thể bỏ qua chuyện lúc trước, nhận cô làm nha đầu thông phòng. Hôm nào tâm trạng tốt thì nâng cô lên làm vợ lẽ, thế nào? Ca ca! Ôi trời ơi! Người quen mà lại muốn lên trời à? Đúng là ăn nói vớ vẩn. Cô dám đánh ta? Nếu cô không nể tình cũ thì đừng trách ta vô tình. Người không phạm ta, ta không phạm người. Người nếu phạm ta, ta sẽ xả miếng ngay lập tức. Hành động của Long Hàn Cung lần này là muốn nhất tiễn song điêu. Hắn đã tìm được cớ không cho Sở Cửu Ca về nước Tần để có thể mượn lời đồn hủy hoại nhà họ Tô. Mình phải cẩn thận ứng phó mới được. Dưỡng Tâm Điện. Tô Tiểu Thư, trẫm lệnh cho ngươi tiến cung làm thư đồng của công chúa. Mới có mấy ngày đã truyền ra tin ngươi và hoàng tử con tin thư tư thông với nhau. Ngươi có biết tội? Bẩm hoàng thượng. Đến rồi, hắn tươi cười mang theo âm mưu tính toán và sự ngứa đòn đặc trưng đến rồi đây. Thỏ con, sau lưng cõng một đứa, phía trước ôm một đứa. Từ ngày nữ tiến cung đến nay, thần nữ đều hầu hạ hai vị công chúa đúng giờ giấc, cúc cung tận tụy, tận tâm tận lực. Gậy đi, 2 vòng làm gì có thời gian tư thông với con tin, xin bệ hạ minh xét. Mấy ngày trước, vài thái giám và thị nữ trong cung của con tin cầu thần giúp đỡ, nói rằng Tô Tiểu Thư muốn giết bọn họ diệt khẩu. Hôm nay thần đã dẫn họ đến, nghe xong lời khai của bọn họ thì sẽ biết. Sở Cửu Ca chỉ là con chó của ta, trong cung còn chẳng ăn được cơm, làm gì có cung nữ và thái giám hầu hạ. Nhưng ta đã phái người giải quyết tên vô dụng tay trói gà không chặt kia rồi, bây giờ tất cả đều chết không có đối chứng. Ổng hoàng trưởng, nô tài chăm sóc cây hoa trong tẩm cung của con tin. Gần đây đúng là Tô Tiểu Thư có qua lại gần gũi với con tin, thường đích thân tặng đồ ăn và quần áo, còn có những hành động thân mật với hắn. Dạo này con tin thường đi đến Tô phủ, lần nào cũng gặp Tô Tiểu Thư, còn thường nghị sự với Tô Thừa Tướng trong phòng. Một ngày nô tỳ thấy Tô Tiểu Thư ở trong phòng của con tin 2 canh giờ, lúc đi ra thì quần áo lại lôi thôi, vẻ mặt mê ly, giống như có lần nô tài vô ý nghe thấy Tô Tiểu Thư nói gả Tô Tiểu Thư cho Tô Thừa Tướng, nói gả Tô Tiểu Thư cho con tin, còn nói sau khi con tin trở về nước Tần thì hãy quan tâm đến nhà họ Tô hơn. Tô Tiểu Thư còn đe dọa nô tỳ không được nói ra, nếu không sẽ giết chết người nhà ở bên ngoài của nô tỳ quá sợ hãi, chỉ đành cầu cứu Vương công tử. Chắc chắn những tên này đều nhận được lợi ích từ huynh muội nhà họ Vương. Từ trước đến nay, Sở Cửu Ca trong cung bị hạ nhân cắt xén chi tiêu, làm gì có mấy tên thái giám và cung nữ thiếp thân tự xưng này. Huống chi Sở Cửu Ca có ám vệ xung quanh tẩm cung, người ngoài không thể đến gần. Tô, nhân chứng đều có, người còn muốn ngụy biện à? Hoàng thượng, từ lúc nước Khánh khai quốc đến nay, nhà họ Tô ta đời đời làm tướng. Sao có thể để vài tên nô tài lai lịch bất minh có thể bôi nhọ tấm lòng trung thành này? Người nói người chăm sóc cây hoa trong cung của con tin, vậy ta hỏi ngươi, trong cung của con tin có loại hoa nào? Cái này ta nhớ ra rồi, là hoa mẫu đơn, hoa đào, còn có thực dược. Những loại hoa này cung nào cũng có, không thể sai lầm được. Sai, lúc ta sửa sang tẩm cung cho con tin, ta đã dặn dò thợ thủ công nuôi trồng hoa sen và kim cúc số lượng lớn trong cung. Hoa sen là quốc hoa nước Khánh, kim cúc là quốc hoa nước Tần. Thiết kế như vậy, ngụ ý tình hữu nghị của hai nước sẽ trường tồn. Con tin hiểu được, bèn dặn chỉ trồng 2 loại hoa này trong cung. Hoàng thượng,
hắn tự xưng là thái giám chăm sóc cây hoa trong cung của con tin, nhưng lại không nói đúng loại hoa nào. Thân phận của hắn là thật hay giả, những lời lúc nãy có đáng tin hay không, hắn không cần phải thận nữa phải nói thêm nữa. Đôi huynh muội ngu dốt nhà họ Vương. Vương Ngọc Lan, Vương Lan, Tư, hai người giải thích thế nào? Chuyện này... Điện hạ con tin đến. Gặp quỷ ạ, sao hắn còn sống? Xong rồi, lần này lộ tẩy rồi. Vừa nghĩ đến chuyện tối qua là xấu hổ không thôi. Tham kiến hoàng thượng. Tô Tiểu Thư khỏe chứ? Điện hạ. Tiêu rồi, một khi Sở Cửu Ca nó không quen hai người này thì mọi thứ sẽ lộ tẩy. Ngày thường mình đánh hắn, Sở Cửu Ca hắn đều không có sức chống trả. Hôm nay cử nhiều thích khách như vậy mà không giết được hắn, sao có thể? Ca ca bình tĩnh. Xem mũi đây. Sợ cái gì? Sở Cửu Ca tính tình nhát gan, mặc cho người bắt nạt. Chỉ cần mình và ca ca khăng khăng hai người hầu đó là người của hắn, chắc chắn hắn sẽ không dám phản bác. Tại hạ được hoàng thượng chăm sóc nhiều năm, vô cùng cảm tạ ân đức của hoàng thượng. Nửa tháng trước Tô Tiểu Thư sửa sang tẩm cung cho tại hạ, còn sắp xếp thiện phu chăm lo cho việc ăn uống và sinh hoạt của tại hạ. Hoàng thượng, chắc chắn là ngài cử Tô Tiểu Thư đến để tặng quà tiễn tại hạ về nước Tần đúng không? Hay là ngươi muốn ta nói ra đãi ngộ của nước Khánh cho con tin là bụng ăn không no, áo rách quần manh, bị hạ nhân làm nhục trước mặt mọi người? Sở Cửu Ca đến nước Khánh hơn 10 năm, đãi ngộ trong cung của hắn thế nào trẫm biết rõ ràng. Nay hắn chủ động đưa bậc thang, trẫm không thể không bước xuống. Tại hạ cảm ơn ân tình của hoàng thượng, sau khi về nước sẽ phái người đưa thư liên minh cho bệ hạ, kéo dài tình hữu nghị giữa hai nước. Tiên phát chế nhân không hổ là cửa cao huynh. Hoàng đế biết rõ đãi ngộ của ngươi trong cung, lời này đã nể mặt hoàng đế lại khiến hắn không thể phản bác. Còn thượng đế làm sáng tỏ tin đồn tư thông, biết dùng lệnh của hoàng đế để chặn miệng mọi người. Hay, đúng là cao minh, ta thích ngươi rồi đó. Ta muốn tốt cho ngươi nên mới giúp con tin, ngươi lại xử oan ta và hắn có tư tình, đồ ném oán trả ơn. Tiếp theo mình chỉ cần phối hợp với Sở Cửu Ca là có thể rút lui an toàn. Rốt cuộc là hai người đang diễn kịch hay là trẫm trách oan ngươi? Không xong, hỏng kế hoạch rồi. Sở Cửu Ca ngày thường tay chân vụng về, nó không xong, sao hôm nay lại nhanh mồm nhanh miệng xoay chuyển tình thế trong nháy mắt chứ? Hoàng thượng, rõ ràng hắn và Tô Tô tư thông với nhau, Tô Tô không nỡ để hắn chịu khổ nên mới mượn danh ngài chăm sóc hắn. Ca ca ngu ngốc. Đối với tên đần độn này mà nói, có lẽ ý tại ngôn ngoại quá cao cấp rồi, không hổ là Vương công tử nghe lời trước giờ đều đào hố xong rồi chạy. Thánh thượng, xin hỏi hai người này là ai, tại sao luôn quỳ dưới đất? Điện hạ quen hai người này không? Bẩm hoàng thượng, tại hạ không quen. Nhưng mấy ngày trước, tại hạ thấy Vương công tử và Vương tiểu thư cho tiền bọn chúng, có lẽ Vương công tử và Vương tiểu thư đang phát lòng từ bi. Người nói bậy, ta không quen bọn chúng. Không, ta chưa từng gặp bọn chúng. Ca ca bình tĩnh, ăn nói lộn xộn, lời nói mâu thuẫn, xong rồi, lần này xong được rồi. Láo xực, huynh muội Vương thị thất lễ với con tin, hãm hại con gái thừa tướng, phạm phải đại tội khinh quân, lập tức lôi vào đại lao chờ ngày xử lý. Hai nô tài làm loạn cung đình lôi xuống tử hình đun sôi. Tô, Sở Cửu Ca, đôi giang phu dâm phụ. Đừng, ta còn chưa làm hoàng hậu, ta không thể chết. Hoàng thượng, thần trung thành với người mà, người nghe thần giải thích đi. Trời ơi, cứu mạng. Hoàng thượng tha mạng. Cửu Ca huynh đều đa đầu chí mạng với huynh muội nhà họ Vương, bội phục. Quá khen là Tô muội phối hợp tốt. Huynh muội nhà họ Vương chỉ là lũ vô dụng thôi, chẳng lẽ hai người tưởng mình có thể giấu giếm chậm? Hai người yên tâm, trẫm nhất định sẽ trừng trị bọn chúng, đòi lại công bằng cho hai người. Cút dạo đầu mà thôi, trẫm nên ra sân rồi. Trẫm muốn hỏi hai người một vấn đề. Tối qua hai người ở đâu? Không hay rồi, thì ra hoàng đế còn giấu hoài. Sáng nay trẫm nhận được một quyển tấu chương buộc tội.
Có người nhìn thấy Tô Tiểu Thư và Điện Hạ con tin qua đêm với nhau ở nơi ăn chơi nào đó. Tô Tiểu Thư giải thích thế nào về chuyện này? Dáng vẻ tranh luận nói lý, chỉ công vô tư vừa nãy của cô đâu. Không ổn rồi, nếu đêm qua con hoàng đế đã sắp xếp tai mắt của mình vào áp viện, vậy thì chứng cứ rành rành, mình phải xoay chuyển thế nào đây? Bỗng hoàng thượng tối qua tại hạ và Tô Tiểu Thư ở áp viện, nơi vui chơi của phụ nữ nổi tiếng nhất trong kinh thành, và cửa quẹo trái lên lầu căn phòng cuối cùng ở tầng 3. Trời ơi, ta biết người muốn tiền phát chế nhân, nhưng có cần nói chính xác vậy không? Người là bán đồ bay đua hay là áp dẫn đường thế? Còn đặt hệ thống diệt. Trẫm chỉ mượn tấu chương thăm dò hai người, thám tử mà trẫm phái đi chỉ biết được hai người qua đêm với nhau ở kỹ viện, vốn muốn điều tra sâu hơn nhưng lại bị vài tên hộ vệ ngăn cản. Cuối cùng cũng không thể lẻn vào phòng xem bọn họ làm chuyện gì. Chẳng lẽ Tô Trung Chính còn phái ám vệ âm thầm bảo vệ Tô? Hoàng thượng hiểu lầm rồi, tại hạ chỉ cảm ơn tạ ơn giúp đỡ của Tô Tiểu Thư, chiều lòng cô ấy mở tiệc cảm ơn ở áp viện mà thôi. Không hổ là người, Sở của ca lại để mình chịu tội thay. Tuy cách chức không ổn nhưng chỉ cần Tô Tiểu Thư vui thì chủ tiệc như tại hạ cũng trả xong nhân tình. Long Hàn Cung, chỗ nào ta cũng có ám vệ bảo vệ, ngươi đừng hòng moi ra chữ nọc của ta. Cũng phải, nếu hắn và Tô Tô có tư tình thật thì sao lại mời cô ta đến cái nơi ăn chơi cho phụ nữ hưởng lạc chứ? Nếu đã như vậy thì trẫm không truy cứu nữa. Mong đằng sau khi điện hạ về nước đừng quên hoạn nạn ở nước Khánh, ký kết quốc thư với nước Khánh, kết làm đồng minh sau này Khánh Tần giúp nhau dụng lễ đối đãi. Lời của hoàng thượng cũng là mong muốn trong lòng của tại hạ. Sau khi về nước, tại hạ lập tức đưa lên quốc thư kết minh. Tại hạ cáo lui. Một ngày nào đó trẫm sẽ đạp nước Khánh dưới chân. Tô Tiểu Thư, trẫm sẽ giúp ngươi giấu thừa tướng việc ngươi đi trốn lậu xanh. Sau này chú ý lời nói và hành vi của mình, đừng đi quá giới hạn nữa. Thần nữ nhớ lời hoàng thượng dạy bảo. Ta hoàng thượng. Hắn đang nhắc nhở mình đừng nói cho cha chuyện huynh muội nhà họ Vương vu oan hãm hại, sợ cha mình biết mình chịu uất ức thì sẽ trả thù hắn. Long Hàn Cung ván cờ của chúng ta vẫn còn phải từ từ chơi. Hành lang cung đình. Tô muội làm gì cách xa huynh vậy? Phía trước xuất hiện nhân vật nguy hiểm, xin giữ khoảng cách an toàn 1 mét. Đâu có, hoàng thượng thả cho huynh về nước như vậy à, ta còn tưởng ngài ấy tìm cớ giữ huynh lại. Đừng nhắc đến chuyện đêm qua, đừng nhắc đến chuyện đêm qua, đừng nhắc đến chuyện đêm qua. Tô muội có thấy bức thư huynh đặt bên gối chưa? Thư? Tiêu rồi, quả nhiên hắn muốn tính nợ cũ. Thư gì ta không thấy. Không thấy cũng không sao, Tô muội về tẩm cung với huynh đi. Huynh cởi áo cho muội xem hành vi phạm tội của tối qua của muội trên người ta nhé. Tiêu đời, Diêm Vương sống đến đòi mạng rồi. Sao dạo này huynh hấp tấp vậy? Nam nữ thụ bất thân, huynh và ta là huynh muội kết nghĩa, huynh làm vậy coi sao được? Tô muội nói vậy giống như vừa ăn cướp vừa la làng thật đấy. Ta không biết huynh đang nói gì. Dù ngươi có hỏi thế nào thì ta cũng không nói, ngươi có thể làm gì ta? Tô, dù thế nào đi nữa nếu chuyện đêm qua để lại kết quả gì, ví như bụng muội có gì đó. Yên tâm, sở cứu ca ta sẽ toàn quyền phụ trách. Hắn có ý gì? Chẳng lẽ hắn đang ám chỉ sau đêm qua mình sẽ có thai? Ta đến từ cha, ta đến từ mẹ, hai chúng ta kết hợp thành em bé. Sở cứu ca ta sẽ toàn quyền phụ trách. Làm mẹ? Bình tĩnh, cho dù hắn cố ý chọc giận mình thế nào, mình không thể thừa nhận việc tối qua. Nếu không, với mưu đồ của hắn, ai mà biết hắn có nắm được nhược điểm của mình, dùng nó để ép mình thỏa mãn điều kiện của hắn hay không? Huynh nghĩ hay thật, ai cần huynh chịu trách nhiệm? Năm đó nguyên chủ làm bẫy với nhiều người đàn ông như vậy, không dùng biện pháp an toàn cũng không dính chưởng, lần này cũng không đâu. Nhan sắc và khí chất của Sở Cửu Ca thật tuyệt vời, vừa nhìn là biết vượt qua lục quốc. Dù lục quốc có đổ hay không, chắc chắn các cô nương trong lục quốc đã đổ trước rồi.
Nhà đầu này, nhìn thấy mặt mình lại muốn nôn. Tẩm cung của Sở Cửu Ca. Sở Cửu Ca, không được nhìn đấy. Cho dù tối qua uống say cũng không đến nỗi nôn như vừa rồi. Không phải vừa nãy Tô Muội đè trúng cánh tay sao, có cần huynh cởi giúp không? Cút! Dáng người của nhà đầu này tốt thật. Thay xong rồi. Ta đã sai người đổ nước tắm cho muội rồi. Muội tắm xong rồi mới về phủ đi, tránh cho cảm lạnh. Không cần, ta hỏi phủ tắm là được. Hình như ta và ngươi không thân. Đến như vậy, tên này không coi mình là ca ca thật chứ. Làm gì phiền phức đến thế, nếu Tô Muội lười tự tắm, huynh cũng có thể làm thay mà. Muốn chạy, không thể dễ dàng bỏ qua cho uất ức mà tối qua ta gánh chịu được. Tô giả vờ không biết chuyện tối qua, phải nghĩ cách khiến cô ta thừa nhận như vậy, liên minh của mình và nhà họ Tô mới càng ổn định. Hình ảnh suy diễn của Tô, đàn gia Tô Muội thật mịn màng. Huynh làm thay ta, lát nữa muội sẽ càng nóng, ngâm mình nóng quá. Thôi khỏi, cha ta còn đợi ta về nhà ăn cơm. Nghĩ đến cảnh tượng tắm chung là cay con mắt rồi. Ban ngày ban mặt mà tên này nó bậy bạ gì vậy? Đừng tưởng người đẹp trai thì có thể tùy tiện trêu ghẹo ta. Ta không có sập bẫy của ngươi đâu. Sao bộ đồ này lại hở lưng? Không lẽ giờ này huynh qua đêm với một phụ nữ Tây Vực? Sao hả? Tô Muội ghen à? Tránh ra! Ta chỉ muốn hóng chuyện mà thôi. Đồ ngốc, sau lưng muội có một cái núi chưa cài kìa. Một cái nút chưa cài kìa. Trời ạ, hoàng đế sát thần đích thân gài nút cho mình. Hèn gì nữ chính trong những tiểu thuyết nữ tôn đều thích nuôi trai, cảm giác được Mỹ Nam phục vụ đúng là quá tuyệt vời. Huynh không thay đồ bẩn đà. Cảm phiền. Đợi cô nhìn thấy vết tích trên người ta, bằng chứng rành rành ra đó, xem cô làm sao chối cãi. Ý gì đây? Muốn ta thay đồ giúp huynh hả? Đúng vậy. Thay đồ, chi bằng trực tiếp lột da đi. Ngự tỷ bổ đầu bắt trói phạm nhân Mỹ Nam. Cảnh tượng này nghĩ trong đầu là được rồi, chịu đựng đi, dù sao đêm qua cũng làm chuyện hổ thẹn với hắn, tóc chiến tóc thắng là được. Trời đất ơi! Không nhìn thấy, mình mù rồi. Gu của Cửu Ca huynh cũng mặn thật. Chiều đầu tiên của giáo trình trốn tránh trách nhiệm của tra nữ, giả ngay giả dại có chết cũng không thừa nhận. Trình chiến tích này chắc hôm qua gọi hết nam kỹ trong áp viện đúng không? Có đánh chết cũng không thể thừa nhận là mình làm. Còn giả ngu, không hổ là cao thủ tình trường càn quét cả kinh thành năm đó, hôm nay đúng là được mở rộng tầm mắt. Nhìn chỗ này đi, đây đều là hành vi phạm tội của một mình muội gây ra đấy. Gần quá. Ta... Trời đất quỷ thần ơi, tội lỗi quá. Không phải đêm qua mình áp dụng tất cả các kiến thức lý luận mà mình đọc trong chuyện với hắn đấy chứ. Bằng chứng rành rành, còn muốn chối à? Chiều thứ hai của giáo trình trốn tránh trách nhiệm của tra nữ, đánh rõ khái niệm, đánh lừa mọi người. Hành vi phạm tội không đúng. Ta biết nhiều năm nay huynh ở trong cung bị đánh rất nhiều, nhưng ta chưa từng đánh huynh. Huynh đang ở độ tuổi tráng niên, có tìm phụ nữ thì cũng không sao, ta hiểu nhu cầu sinh lý của huynh mà. Chiều thứ ba của giáo trình trốn tránh trách nhiệm của tra nữ, đổi trắng thay đen, đảo khách thành chủ. Chưa từng thấy qua người mặt dày như vậy. Nhưng huynh không thể đổ lỗi cho ta. Sao hả? Dám làm mà không dám chịu, không có phong phạm của quân tử gì cả. Tay mũi khớp với dấu tay, mũi còn cái. Đêm qua mình lấy hắn ra luyện thiết sa trưởng hả? Dấu tay thì nói sao? Huynh nói ta làm thì chính là ta làm à. Người cổ đại ngây thơ quá, chỉ có một dấu tay mà bắt mình nhận tội. Để người hiện đại như ta phổ cập cho ngươi biết, dấu vân tay mới là đáng tin. Ta nói ta là đàn ông mặc đồ nữ đấy, huynh tin không? Hả? Ta tin. Nếu muội nói mình là đàn ông, chỉ bằng quay tờ chúng ta kiểm chứng đi. Huynh làm gì vậy? Xem đã không đến hoàn cảnh ngàn cân treo sợi tóc thì cô tuyệt đối không chịu thừa nhận. Huynh đệ tốt thì nên thẳng thắn với nhau, ta cởi rồi đến được ngươi. Nếu không thể nói chuyện đàng hoàng, vậy thì dùng hành động. Này, đừng xuyên tạc nghĩa của câu thẳng thắn với nhau. Cửu Ca huynh, cha ta cực kỳ nhạy cảm với đời sống tình cảm của ta,
Hôm nay huynh làm như vậy lỡ khiến cha hiểu lầm cái gì, chắc chắn ông ấy sẽ không tha cho ta đâu. Ý tại ngôn ngoại chắc chắn cũng sẽ không tha cho ngươi, ngươi đừng có hòng về nước Tần. Dùng Tô thừa tướng để dọa ta. Biến hiểu lầm thành sự thật thì không còn là hiểu lầm nữa. Ngụy biện kiểu gì thế? Chà, phản ứng sợ hãi trông thú vị thật, trêu dọc thêm một lát nữa. Tô tiểu thư. Huynh... Chuyện gì thế này? Vốn dĩ muốn trêu đùa cô ta, kết quả suýt chút nữa chìm vào trong đó. Xin lỗi, đùa quá trớn rồi. Như vậy không ổn, tại sao mình lại bắt đầu nghiêm túc với cô ta chứ? Đợi đã, lúc nãy phản ứng ngây thơ như xử nam vậy không thể nào. Bức thư trước kia của hắn không phải là để gạt mình đấy chứ. Sở Cửu, ca, huynh nói cho rõ ràng cho ta. Đầu quá. Chủ tử, tôi đã làm xong chuyện mà ngài căn dặn. Tô háo sắc, ngươi trả lại chủ tử trong trắng thuận khiết cho ta. Không phải như ngươi nghĩ đâu. Trong sạch của ta, liêm sĩ của ta, mặt mũi của ta. Trời ơi, người cần thế gì nhưng ta không ở lại đây được nữa. Ta hồi phủ trước đây. Xấu hổ chết mất, nếu ở hiện đại chắc mình dọn ra thành phố khác sống luôn rồi. Đáng chừng người bình luận cũng thấy xấu hổ thay cho mình. Không được đi. Trời, huynh có thôi ngay đi không? Không. Này, đừng nghĩ huynh đẹp trai thì có thể đụng chạm ta. Cái tay đặt ở đâu vậy hả? Tay muội để ở đâu vậy? Hả? Cảm giác này. Ta không sợ được gì. Cái gì ta cũng không cảm thấy hết. Tô muội vậy mãi mà không chịu sửa. Ta không sợ được gì hết. Dám lại gần thêm nữa. Ta sẽ dùng đòn sát thủ, đoạn tử tuyệt tôn cước đấy. Hôm nay đến đây thôi. Góc nhìn chết tiệt này trông như mới hành xử xong vậy. Về đi, bằng không thừa tướng đại nhân xong vào cung mất. Tự nhiên thấy tức. Sao có cảm giác như hắn chơi xong bảo mình cầm tiền rồi đi vậy? Dựa vào cái gì? Hôm nay thể hiện rất tốt, ta thưởng cho ngươi. Ta vĩnh viễn là người đứng chơi, ngươi mới là người nằm hiến thân. Mèo hay hung dữ thật, trước khi rời đi còn đánh trả. Chủ nhân, chuyện về nước Tần đã nắm chắc, Tô không còn tác dụng gì với chúng ta nữa. Đêm qua ngài không làm chuyện nam nữ với Tô, tại sao lại nghĩ đủ mọi cách khiến của Tô hiểu lầm? Cảm thấy thú vị mà thôi. Ngoài Tô phủ, lỗ chó quen thuộc. Bây giờ chắc cha đang xử lý công việc nội các, nhân cơ hội này lẻn về phòng là yên ổn rồi. Sao lại ồn như vậy? Đầu bếp của thiện phòng mài dao chuẩn bị giết gà à? Về rồi. Tiêu rồi, chắc chắn cha đã biết hết mọi chuyện, cố ý đợi mình ở đây. Tô à, nghe nói tối qua con và điện hạ con tin ở áp viện một đêm, con đã hứa với cha không đến nơi trụy lạc, không gặp những nam kỹ đó rồi mà. Địa điểm của bữa tiệc là Sở Cửu ca chọn, con bị ép tham gia. Tin đồn là hoàng thượng và huynh muội nhà họ Vương cố ý bịa đặt. Giữa cha và con không còn sự tin tưởng nào nữa, con có lời trăn trối nào muốn nói không? Nơi trụy lạc nam kỹ. Có rồi. Cha, lúc cha còn trẻ, cha có làm chuyện chăn gói nơi trụy lạc như Bách Hoa Lâu không? Còn trẻ ai mà không có người mà mình ái mộ. Trời ạ, đợi con lớn hơn một chút thì sẽ hiểu thôi, đây là chuyện bình thường. Mẹ mất sớm, con cũng hiểu là cha có nhu cầu, nhưng không thể lén sinh ra một huynh đệ tỉ muội sau lưng con được. Không có chuyện đó, cha luôn dùng biện pháp an toàn. Ồ, cha còn tự hào quá nhỉ. Vậy thì tốt. Có lẽ mình nghĩ nhiều rồi. Cha mình không phải là người làm bậy bên ngoài, chỉ đơn thuần có khuôn mặt sống với nam kỹ kia thôi. Hả? Biện pháp? Biện pháp à? Hôm qua mình và Sở Cửu ca đã làm chuyện chăn gối, trước kia mình lấy đâu ra tự tin cảm thấy mình sẽ không dính phải chuyện đó chứ.
Khuê phòng của Toto. Tuy mình rất nghi ngờ tính xác thực của bức thư mà Sở Cửu Ca để lại, nhưng vì an toàn tuyệt đối không thể lơ là. Thuốc tránh thai. Này, Toto háo sắc. Đây là quần áo mà vừa nãy cô thay trong tẩm cung của chủ tử, trả lại cho cô. Đúng là bẩn tay của ta. Mở miệng là mắng người ta háo sắc, cha mẹ ngươi không dạy ngươi phải biết lễ phép à? Ta gặp chủ tử sớm hơn muội muội đấy, nói về thâm niên và vai vế, muội muội không nhận nổi lễ phép của ta đâu. Ô lạp na lạp. Nhiếp trần ghen. Nữ hổ lộc Tô bối rối. Sao lại có phi tần hậu cung tranh sủng thế này? Tên này si mê Sở Cửu Ca có lẽ có thể moi được sự thật của đêm đó từ trên người hắn. Ha, vừa nãy đại phu đến bắt mạch nói ta có thai, không hổ là Sở Cửu Ca một phát ăn ngay. Cái gì? Để tìm ra sự thật, mình không màng đến mặt mũi nữa. Đến lúc đó một nhà ba người chúng ta sẽ sống vui vẻ hòa thuận. Người dư thừa như ngươi nên cuốn gói sớm đi, cần gì tự đút nhục vào thân. Đến lúc đó ta là một con cá nấu canh chua. Nói vậy, tối qua chủ tử hoàn toàn không có chạm vào cô, chắc chắn là cô có con với người khác, muốn chủ tử đổ vỏ. Ôi, rốt cuộc tối qua có chuyện gì? Hôm nay là sinh nhật kiêm lễ thành nhân của Tô đại tiểu thư, đích nữ của phủ thừa tướng. Tô Trung Chính tổ chức tiệc lớn chiêu đãi tất cả mọi người, quyền quý trong kinh thành đều đến chúc mừng. Hôm nay đại tiểu thư đẹp quá, lát nữa trên thọ yến chắc chắn sẽ khiến mọi người phải chán ngợp. Này đại tiểu thư của chúng ta là tài nữ trong văn đàn, là tác giả ký hợp đồng với nhà sách Thú Duyệt, chắc chắn lão gia sẽ tự hào về người. Tên khốn Sở Cửu Ca dám gạt mình, may mà mình thông minh, bằng không thì lên thuyền giặc của ngươi rồi, xem ta làm sao tính sổ với ngươi đây. Nếu không nói sự thật, mấy chán hán phạm vỡ này sẽ chăm sóc ngươi đấy nha. Chắc chắn ngươi muốn để lại lần đầu cho Sở Cửu Ca đúng không? Đừng mà. Tô, sinh nhật vui vẻ. Diệp Kinh Cức, đã lâu không gặp, dạo này ngươi bận gì thế? Sao mình cảm thấy hắn có vẻ mệt mỏi vậy? Có phải sau khi khôi phục oan trước làm nhiều việc quá không? Quả nhiên đi làm khiến người ta già đi nhanh chóng. Hung nô lại đến xâm lược, gần đây ta ở trong cung giải quyết quân vụ, thao luyện quân đội, mấy ngày sau phải đến thành U Vân trấn thủ biên giới. Biên giới mới yên ổn được vài tháng, bây giờ lại hỗn loạn. Đám hung nô này còn dai hơn dáng nữa, chúng định bám lấy nước Khánh chúng ta mãi à. Lần trước xuất chinh vốn đã đánh tan quân hung nô, nhưng ta lại gặp họa diệt tộc, bọn chúng mới thừa cơ phát triển thế lực. Thường thay cho các huynh đệ giữ biên cương nhiều năm, vào sinh ra tử, hy sinh vì nước, 10 mấy năm công sức đổ sông đổ biển. Hồn thiên của các tướng sĩ sẽ luôn bên cạnh ngươi, bảo vệ ngươi quét sạch quân địch, giành lấy chiến thắng. Nàng nói đúng, ta nhất định phải giúp cho con dân nước Khánh được bình yên muôn đời. Có sao nói vậy, người cương nghị như Diệp Kinh Cức đúng làm hình mẫu lý tưởng. Xuất sắc hơn mấy tên trong show tuyển chọn nhiều. Đây là sự chênh lệch của thế giới à? Tô, trước kia ta nhiều lần cầu hôn với nàng, nhưng lần này xuất chinh. Sống chết không rõ, sao dám phụ lòng gia nhân. Nếu gặp bất trắc, bị thương tàn phế, thậm chí chết trên sa trường, hy sinh vì nước, sao mình có thể ích kỷ hủy hoại đời nàng ấy? Trước có nước, sao có nhà, đợi ta thắng trở về, ta lại hỏi cưới nàng được không? Bầu không khí này mình không nên tiện từ chối. Thật ra ta không muốn nhận đâu, nhưng để cầu năm may cho ngươi xuất chinh, ta sẽ miễn cưỡng nhận. Tô. Bỏ đi, nể tình ngươi phải ra trận giết địch, bảo vệ quốc gia, nể tình bản thân nguyên chủ, ta để ngươi hôn một cái vậy. Một vĩ nhân từng nói cường điệu tức là che giấu. Ta có thể hôn thêm một lần nữa không? Hôn cái con khỉ, đừng có được voi đời tiên. Tô, ta còn muốn. Người muốn làm gì? Trời ạ, sao tên này đột nhiên nổi hứng vậy?
Tô Tô, nàng yêu ta đúng không? Chợt gì chợt, đàn ông đều là đồ tồi. Một giây trước còn thề nó hẹn biển, làm mình cũng hơi cảm động. Kết quả một giây sau lại hứng tình. Tô Tô, này sao vậy? Sao đột nhiên không điều khiển được cơ thể? Tô Tô, quả nhiên nàng yêu ta. Tô Tô, tại sao nàng cứ nghĩ một đằng nói một nẻo vậy? Tại sao nàng luôn khiến ta lo lắng? Tô Tô. Gì thế này? Vừa nãy mình định cho Diệp Kinh cướp một cú đạn tử Tiệt Tôn cướp, sao lại cởi áo hắn ra? Vậy chẳng phải thêm dầu vào lửa sao? Không hay rồi, không nói được nữa. Tô Tô, nàng đang chơi với lửa đấy. Hôm nay ta phải ăn nàng. Không đúng, cơ thể mình như bị người khác điều khiển vậy, hoàn toàn không có sức chống trả. Rốt cuộc là sao đây? Xong đời, sắp xảy ra chuyện rồi. Lúc này, trung tâm chỉ huy trong đầu Tô Tô. Bị Diệp Kinh cướp tiền là mơ ước trước kia của ta đấy. Lần này ta phải nắm bắt cơ hội. Nguyên chủ khốn nạn, thì ra cô là điều khiển cơ thể ta. Mau đỡ lại cho ta. Ta mà thận lên, ta đánh cả bản thân đấy. Biết rồi, mình quay lại rồi. Tô Tô, sao vậy, ta làm đau nàng à? Con gái, cha vào nhé. Không muốn. Hey, ta chịu đủ rồi. Tuyệt tình cướp. Cảnh tượng này với góc độ này nhìn Diệp Kinh cướp như Mỹ Nam bị hiến tế cho thiên thần trong thần thoại Hy Lạp vậy. Không, hắn bị tuyệt tình cướp của cô tiễn lên đấy. Con gái. Có gì hả cha? Tô Tô, nghe Diệp Tiểu công tử nói con đột nhiên không khỏe, con không sao chứ? Đúng vậy, Tô Tô khỏe hơn chưa? Lạc Anh. Chẳng lẽ thượng tướng bị Lạc Anh gọi đến? Chắc chắn là Lạc Anh cố ý. Vừa nãy thấy ca ca giữa đường rời đi, lén đến khuê phòng Tô Tô. Mình sợ ca ca quá thô lỗ làm Tô Tô bị thương, nên đánh mời thượng tướng đến. Mình lo cho Tô Tô chứ không phải có tư tâm. Không xong, sắp rơi xuống rồi. Ha, cha à, chúng ta mau đến sảnh chính đi, cách cứu còn đang đợi đấy. Đợi đã, vụn gỗ đâu ra vậy chẳng lẽ? Tiêu rồi, không thể để cha phát hiện Diệp Kinh cức ở phía trên. Mỹ Nam từ trên trời rơi xuống nhà mình kìa. Ca ca thì đã huynh ít phía trên. Tổn thọ rồi. Tiêu rồi, ngày sinh nhật sắp thành ngày giỗ rồi. Ôi trời ơi, là Diệp tướng quân à, dọa ta tật quả mình. Hả? Vậy mà cha không nổi giận, mặt trời mọc đằng Tây à? Nào, Diệp tướng quân, mời đến sảnh chính. Vạn bối xin mời thừa tướng đại nhân đi trước. Không đúng, sao hôm nay cha mình niềm nở với Diệp Kinh cức vậy? Không phải có việc cần nhờ người ta chứ. Lạc Anh, chẳng lẽ đệ còn nhớ Nhung Tô Tô sao? Nên làm thế nào mới tốt đây? Ca ca. Sảnh yến tiệc. Tình huống gì thế này? Chúc Tô Tiểu Thư trẻ mãi không già mà mãi xinh đẹp, xinh vẻ. Cha, sao cha lại cho họ vào một bàn? Bọn họ tự muốn ngồi vào bàn của chúng ta, cha không thể đuổi người ta đi. Mấy người này ngồi chung một chỗ sẽ xảy ra chuyện chẳng lành. Lần đầu tiên là mẫu đơn xong vào Tô Phủ ép mình làm ni cô, hại mình ngã từ lầu cao xuống. Lần thứ hai là Tử Tiêu làm đổ bí dược, làm cha hiểu lầm mình chơi 5 người, không biết lần này lại dẫn đến tai họa gì đây. Tô Tô, đây là quà mà ta chuẩn bị, một hầu bao. Hoa súng bên trên là ta tự dùng tóc của mình thiêu cho cô đấy. Hy vọng cô thích. Trời ơi Lạc Anh, ngươi còn biết thư trù đảm đang quá. Đúng chuẩn chồng nhà người ta. Tại hạ cũng có quà để tặng, đây là cặp khóa trường mệnh mà tại hạ mời thiên hạ đệ nhất giám kim Mộng Kim Viên chế tạo cho Tô Tiểu Thư. Chúc Tô Tiểu Thư luôn vui vẻ. Tô, có lẽ đây là sinh nhật cuối cùng của cô rồi. Chúng ta nhìn xem có ai có thể cười đến cuối cùng đi. Cảm ơn Thái Phó đại nhân, mong rằng hai người chúng ta có thể sống lâu trăm tuổi, sống đến cuối cùng.
Lúc trước mình không truyền tinh hoa của luận văn cho Nam Bình, cuối cùng đại nghiệp cải cách công văn của hắn đã tốn công vô ích. Chắc bây giờ hắn ước gì khóa trường mệnh này lập tức biến thành bùa đòi mạng tiễn mình đi. Truyền nghi. Sư muội, trên thế giới này chỉ có một quyển đọc kinh này thôi, bây giờ sư phụ truyền cho muội, ta cũng không có đâu. Muội phải chăm chỉ nghiên cứu, đừng phụ lòng của sư phụ. Cảm ơn sư phụ, đệ tử nhất định không phụ lòng ngài. Ha ha ha, tuyệt vời, cuối cùng cũng lấy được điển tịch mà mình đã mơ ước rồi. Đọc kinh trong tay, thiên hạ là của mình. Trời đất ơi, cái gì vậy? Sao? Ha ha ha, không có gì. Hè hè, sao hả sư muội, quyển đọc kinh này có đặc sắc không? Khốn kiếp, nhất định là tên khốn tử tiêu vẽ lên đó. Chắc chắn ngày thường tên này không ít lần nén xem tranh vẽ sau lưng của sư phụ. Bây giờ không tiện, sau này mình nhất định phải tìm cơ hội tính sổ với hắn. Diệp tướng quân không chuẩn bị quà cho Tô tiểu thư sao? Tại hạ đã tặng rồi. Xin ngươi đừng nhìn ta bằng ánh mắt đó. Ta chỉ muốn cầu may cho ngươi nên ông đồng ý động tâm kết đó thôi. Không phải vì thích đâu. Các vị, 5 tiểu nữ được sinh ra, lão phu sai người chôn 3 vò nữ nhi hồng dưới cây quế ở sân sau. Hôm nay đặc biệt đấy là chiêu đãi các vị. Năm đó có một đại sư từng tiên đoán phu quân tương lai của tiểu nữ là một cao nhân ngàn lia không say. Ha ha ha, không biết là ngàn ly không say. Ly nhỏ uống chán lắm, hay đổ thành bát đi. Cần gì dùng bát, uống cả bầu rượu càng đã hơn. Lên, vò. Sư phụ muôn năm. Có ngon thì uống bằng chum. Trời đất, sao sinh nhật của mình lại trở thành nơi livestream uống rượu cỡ lớn thế này? Lỡ bọn họ uống nhiều quá nổi thú tính chật. Vậy chứ phải mình lại dẫm lên vết xe đổ sao? Ai sợ ai? Không phục thì cạn ly. Này, các người muốn uống rượu thì về phủ của mình uống, đừng gây chuyện trong tô phủ của ta. Cha, như vậy không tốt đâu, cha không ngăn họ lại à? Trời đất ơi, tử lượng gì thế này, ly rượu nhỏ kia còn không chứa nổi một ngụm nước bọt, vậy mà cha say rồi đấy à? Tô. Cảm giác quen thuộc này không phải lại... Đừng, cơ thể ta không chịu nổi đâu. Lão Bạch Khanh, ngươi muốn làm gì? Wow, sư phụ trói 3 người bọn họ lại rồi. Không hổ là sư phụ. Một ngày là thầy, cả đời là cha, đáng tin cậy quá. Tô. Hả? Sư phụ sao vậy? Đồ nhi đừng sợ. Không hay rồi, cửu độc trong người bổn tôn mượn hơi rượu phát tác nữa rồi. Nửa năm trước, sư phụ, ngài biết rõ trên núi có hổ mà còn đi à? Tô phủ. Mấy ngày trước, lúc Tô đại tiểu thư ra ngoài thì thấy chúng ta khám bệnh miễn phí cho dân chúng ở tiệm trà trên phố. Nhìn trúng tướng mạo của ngài từ phía xa. Lúc này vẫn là Tô Nguyên gốc. Sau đó càng tấn công càng mãnh liệt hơn, vừa tặng được dược liệu quý, vừa xây cho nhà một y quán xa hoa trong 10 tầng ở lô đất vàng trong kinh thành tất đất tất vàng. Dưới tình thế hiểm ác như vậy, nhà còn dám tự mình đến phủ trị bệnh thống, phong cho thủ tướng không phải dê vào miệng cọp sao? Độc bất xâm có thể làm gì? Ta có cơ thể bách độc bất xâm, cho dù cô ta là con gái thủ tướng thì có thể làm gì ta? Ôi trời, y thánh đại nhân đến thăm ta đúng không? Không ổn, ta bị nghiện bánh bao rồi. Cảnh tượng trong mắt Tô. Quyến rũ quá, Mỹ Nam chính là Mỹ Nam, bị nghẹn bánh bao cũng đẹp trai như vậy. Y thánh đừng sợ, ta đến cứu ngài. Cháy lên đi, vũ trụ nhỏ của ta. Phải mau nghĩ cách giúp ngài ấy nôn bánh bao ra. Y thánh, mau nôn bánh bao ra. Nếu không được thì ta giúp ngài móc ra. Cố gắng nôn ra, mau lên. Tô đại tiểu thư không hổ là tay chơi trong kinh thành, những tư thế này xứng đáng cho vào sách giáo khoa. Tóc thở hết nổi rồi. Không nôn ta sẽ bị nghẹn chết. Đấy, làm sao đây?
Cảm giác kỳ lạ này, hình như công tắc nào đó trong cơ thể được bật lên rồi. Kiềm chế, phải kiềm chế. Tôi mà biết ngài ấy bị nghẹn, nhưng trong mắt mình, vẻ mặt dục tiên dục tử của ngài ấy như đang dụ dỗ mình vậy. Mình không thể tập trung suy nghĩ. À, có rồi. Y Thánh, ngài nhịn thêm một chút, sắp xong rồi. Chỉ có thể dùng thử cách cũ thôi. Lúc nhỏ mình ăn kẹo hồ lô bị nghẹn, mama làm như vậy để mình nôn ra. Hey! Cứu, được cứu rồi. Hả? Xin cảm ơn cố tiểu thư, Tô tiểu thư. Sư phụ ta nói xin lỗi vì đã sờ ngực cô, ngài ấy không cố ý, cảm ơn cô cứu ngài ấy. Xin hỏi làm sao để báo đáp lại ơn cứu mạng lúc nãy của cô? Tuy ngày thường cô ấy rất phóng đãng, tiếng xấu nàng xa, nhưng vẫn là một cô gái. Bị người mạo phạm nhất định sẽ rất khó chịu. Tô tiểu thư, xin lỗi. Đây là lần đầu tiên sư phụ nói hết một câu, vậy mà để xin lỗi Tô Tô. Trúng kế rồi. Kiều Đào từng nói muốn đốn ngã Diệp Kinh Cức trong một lần thì phải có kỹ thuật hôn trước. Cô ấy còn đặc biệt dặn dò mình, Y Thánh là người tu đạo, sức thở lớn, có thể tham khảo, nhưng có cơ hội nhất định phải luyện tập với ngài ấy. Nếu có thể chiến thắng Y Thánh, dĩ nhiên chắc chắn sẽ hạ được Diệp Kinh Cức. Xin lỗi nhé, Y Thánh. Đống dược liệu quý và y quán 10 tầng coi như quà nhận lỗi với ngài. Nửa nén hương sau, cuối cùng Tô Tô dừng lại nụ hôn lâu dài và dữ dội này. Sư phụ, ngài không còn trong sạch nữa. Ha ha ha, ta thắng rồi. Mình đã chuẩn bị xong tất cả các kỹ năng mà Kiều Đào dạy mình, tiếp theo đợi Diệp Kinh Cức thắng trận trở về thôi. Hồi tưởng kết thúc. Lúc đó mình đang tu luyện công pháp bách độc bất xâm, mỗi ngày chịu đựng sự hành hạ của cửu độc, phải dùng các biện pháp áp chế. Sau khi bị Tô Tô hôn, độc trên người không chữa tự khỏi. Sau đó mình lật tung sách cổ cũng không thể tìm hiểu được sâu. Nhưng vì dính nữ sắc trong lúc luyện công, gặp phải phản vệ, khiến mình và Tô Tô sinh ra hiệu quả đồng thể liên tâm. Mỗi lần phát bệnh, cần phải có Tô Tô làm thuốc dẫn, giảm bớt đau đớn của độc. Lạ thật, mình đâu uống rượu, tại sao cả người lại như đống lửa thế này? Sư phụ, ngài uống say rồi. Có làm không vậy? Ta muốn làm sư đồ với ngài, ngài lại muốn làm người yêu với ta. Ơn nghĩa của thầy rộng lớn hơn cả thiên địa, vượt qua cả cha mẹ. Ơn thầy như biển lớn, khó mà báo đáp, đối xử với thầy như với cha. Sư phụ! Bạch Khanh, ngươi không sao chứ? Diệp Kinh Cức không được đánh lén Bạch Khanh. Ca ca làm tốt lắm. Lạ thật, viên đá vừa nãy đập trúng Y Thánh không phải viên mà mình bắn ra. Rốt cuộc là ai đã đánh lén Y Thánh? Chết tiệt, sao dây thừng này lại trói chặt như vậy? Xem chất liệu của dây thừng này nhất định là thiên hạ đạo môn đặc chế ra. Dù mình có 10 người cộng lại cũng chưa chắc làm đứt được. Ca ca, đừng nhúc nhích nữa. Chỗ đó của đệ. Xin lỗi Lạc Anh, ca ca không chú ý, ta đổi hướng khác. Hình như bắt được thứ gì đó. Là nút thắt sao? Cái này. Diệp Kinh Cức. Ban ngày ban mặt mà Diệp Tuấn Quân lại công khai dâm ô tại hạ nhất định phải tố cáo người với thánh thượng. Khốn nạn, ngươi còn dùng quần áo của ta lau tay, ức hiếp người quá đáng. Nam Mổ đúng là được mở rộng tầm mắt, chưa từng gặp qua người nào mặc giày vô sĩ như vậy. Hiểu lầm mà thôi, xin thái phó đại nhân đừng tự mình đa tình. Ca ca, thái phó đại nhân đừng tăng ma sát của dây thừng nữa, ta sắp chịu hết nổi rồi. Khoảnh khắc huy hoàng trong mắt hữu nữ. Hai công gặp nhau tất có một thụ. Ta không chịu nổi nữa. Diệp tiểu công tử, để. Trời ơi, trời ơi, chơi 3 người. Hôm nay là sinh nhật ta, các người thất lễ quá. Hổ không ra oai thì tưởng là mèo bệnh nè. Ngay lúc Tô Tô bị đám đàn ông khốn nạn chọc giận đến phùng mang trợn má, đột nhiên một trái bóng lăn tới chân Tô Tô. Trái bóng này của ai vậy?
Tô Tô tỷ tỷ, có thể đá bóng với bọn muội không? Dĩ nhiên là được rồi các bé cưng. Ông trời ơi, xin ngài ban cho con thần lực sinh sản vô tính. Con nghĩ hay quá, tao muốn con chịu sự hành hạ của tình yêu và kết hôn đấy. Sau một nén hương, Tô Tô đi đâu rồi? Vừa nãy ta thấy Tô Tô cầm một quả tú cầu, có phải ném tú cầu chọn phu quân không? Quần chúng mới nghe đồn mà tưởng là thật. Trời ạ, mau đi cướp đi. Ném tú cầu chọn phu quân. Xông lên. Đại tiểu thư, các bé chậm thôi, đừng để bị ngã. Đại tiểu thư mau chạy đi. Vừa nãy không biết ai đồn người đang ném tú cầu chọn phu quân. Bây giờ khách khứa đều tranh nhau túi bụi, đáng chừng lát xé xác người ta luôn đấy. Ơi, đừng có cướp tú cầu của ta. Ta muốn ở để phủ thượng tướng. Đám người này điên rồi à. Đáng sợ quá. Tô Tô tí tỷ, muội sợ. Nhìn kìa, trái bóng bị xé thành 6 mảnh rồi. Nhìn kìa, còn một mảnh bị diều hâu tha đi rồi. Tốt quá, mà lấy được một mảnh. Lạ thật. Sao lại thiếu một mảnh, còn thân bóng đâu? Hoàng thượng giá đâu? Sao hôm nay gia yến của tôi khanh ồn ào thế này? Còn có phép tắc gì? À, hoàng thượng, hộ giá. Chết tiệt, tại sao cuối cùng tú cầu lại đập phải người đàn ông này? Mình có dự cảm không lành. Cùng lúc đó, trên thảo nguyên hung nô. Hắc Phong, đây là tình báo của Tô Tô à? Hoàng tú hung nô, đồ ta. Thứ mà Hắc Phong mang về chắc chắn là thứ hay ho rồi. Trong sảnh chính của Tô Phủ, Tô Ái Khanh, ngươi là nguyên lão của Tam Triều, trong khi phục vụ triều đình thì cũng phải quản tốt nội vụ trong phủ. Thần không biết thánh thượng ngưỡng giá thân lâm, không tiếp đón chu đáo, mong hoàng thượng thứ tội. Tô Tô, cảm thấy có khá nhiều người trên yến tiệc muốn kết hôn với người đấy. Người có vừa ý hay không? Họ bẩm hoàng thượng, thần nữ chỉ muốn nhà phụng dưỡng cha làm tròn chữ hiếu. Chuyện thành thân vẫn chưa vội. Gần đây Thái hậu tuyển tú cho trẫm đã chọn được Thục Phi và Hiền Phi và Đức Phi. Nhưng còn thiếu vị trí Quý Phi chưa chọn ra được. Tô Ái Khanh có người nào thích hợp không? Tuyển Phi, xem ra hôm nay Đông Hành Cung đến Tô Phủ tiệc đó không chỉ đơn giản là đến chúc mừng. Không ổn, Long Hành Cung định đề nghị kết hôn. Hắn làm gì thế này? Muốn nạp mình làm phi sao? Tô Tô, đây là cơ hội cuối cùng trẫm cho ngươi. Gả cho trẫm, hay chờ bị giết? Bẩm hoàng thượng, gần đây chiến sự ở biên cương rất căng thẳng. Hay là để thần nữ hộ tống Lương Thảo theo Diệp tướng quân đến thành U Vân, Long Hoàng Cung. Người muốn nạp ta vào hậu cung cầm tù cả đời sao? Mơ đi. Kinh thành tai mắt nhiều, không tiện chuyên tâm nghiên cứu độc thuật. Đến biên cương vừa hay có thể tự do học tập. Đợi ta luyện được bản lĩnh trở về, nhất định ta sẽ dẫn dắt nhà họ Tô quyết phân thắng bại với ngươi. Cũng tốt, hộ tống Lương Thảo rất gian khổ. Tô Tô đừng khiến trẫm thất vọng đấy. Tô Tô, ngươi tưởng chạy đến biên cương rời xa kinh thành thì an toàn sao? Trẫm và Nam Bình đã đặt sẵn cái bẫy đợi ngươi rơi vào rồi. Thật đáng tiếc, trẫm còn muốn làm một đôi yên ương, song túc song phi với ngươi cả lời. Mà nay, ngươi cũng chỉ có con đường chết. Dùng đại uyển mã mà đây vượt tiến cống kéo xe cho đại tiểu thư. Lúc gặp kẻ địch nhất định đại tiểu thư sẽ chạy nhanh hơn bất kỳ ai. Chuyến này ít nhất phải mang 100 bộ hoa phục. Nếu không đủ thì đến lúc đó chuyển đội từ hoa thường cục đến biên cương. Đừng quên trang sức và son phấn của tiểu thư. Lập tức bảo đầu bếp và thợ làm bánh tốt nhất Túy Tiên Lâu chuẩn bị hành lý đến biên cương phụ trách ăn uống của đại tiểu thư. Chúng ta đến Quỷ Môn Quan đánh trận, không phải đi Hawaii nghỉ phép. Các người muốn dọn cả Tô Phủ qua đó à? Mình cứ cảm thấy bất an, ra đây hóng gió vậy. Con gái, nay nhất đảng của hoàng đế và thái phó xem chúng ta như cái đinh trong mắt. Cha định mượn cơ hội Diệp tướng quân xuất chinh, nhờ hắn tạo cho nhà họ Tô một đội quân riêng để phòng thân. Còn đi hộ tống Lương Thảo vừa hay có thể giám sát hắn. Hàng gì dạo này cha niềm nở với Diệp Kinh Cức như vậy thì đây là có việc cần nhờ. Tô muội đã lâu không gặp. Sở Cửu ca, đẹp trai quá. Huynh đổi kiểu tóc rồi à?
Ngày mai ta về nước rồi, bây giờ lại là thái tử của nước Tần, dĩ nhiên phải đổi lại búi tóc và trang phục nước Tần. Món trang sức này nhìn quen quá. Đây là mảnh vụn túi cuối cùng của tú cầu mà Tô Muội dùng để chọn rể đấy, ta lấy làm hậu bao. Rõ ràng huynh không đến yến tiệc, sao cái gì cũng biết vậy? Bí mật. Trước khi về nước, sự việc đã phát triển nhanh chóng. Để không thu hút sự chú ý, mình chỉ có thể quan sát từ xa trong bữa tiệc sinh nhật của Toto. Phát hiện nàng ấy bị Y Thánh làm khó, bèn dùng ám khí đánh ngất Y Thánh. Vốn nghĩ rằng chỉ có Diệp Kinh Cức mới đáng coi là đối thủ. Không ngờ đàn ông trong cuộc đời Toto lại nhiều như vậy. Đúng là khó chịu mà. Nghe nói muội sắp đi thành U Vân hộ tống Lương Thảo. Sao tin này ném dán sát vào rồi? Long Hàn Cung muốn ép hôn nên ta mới ra hạ sách này, chỉ có thể chạy đến Biên Cương. Không ngờ Long Hàn Cung cũng ngấp nghé Toto. Ồ, Tô Muội đi Biên Cương là vì trốn Long Hàn Cung, hay là vì ở chung với Diệp Kinh Cức? Chuyện này... Huynh lo cho chuyện của ta làm gì, đừng nói là huynh ghen nhé. Ngươi lại không phải cha ta, cần gì phải báo mọi chuyện với ngươi. Muội đang khiêu khích ta đấy. À, đau quá, đừng cắn cổ ta mà. Sở Cửu ca, huynh điên rồi. Phải, ta ghen đấy. Hả? Nghi vấn kỳ lạ lại tăng lên rồi. Tên này có tà tâm với mình từ lúc nào vậy? Nếu muội không nói rốt cuộc vì sao muội đi Biên Cương? Vì huynh sẽ đánh bom muội đấy. Đồ biến thái! Các nhân vật nam trong cuốn tiểu thuyết này, nhất là những tên đẹp trai không chừng đều có bệnh nặng gì đó. Có thích khách. Hả? Làm vậy cũng được à? Chết đi! Sở Cửu ca! Người là ai? Ta là tử sĩ của nhà họ Vương. Đôi cổ năm nữa các ngươi hại thiếu gia và tiểu thư nhà chúng ta vào ngục. Hôm nay chính là ngày chết của các ngươi. Bây giờ là thời buổi rối loạn, cuồn cuộn sóng ngầm, e là không chỉ đơn giản là Vương gia báo thù đâu. Chủ tử, thứ cho thần cứu giá chậm trễ. Bắt sống. Vâng. Tên thích khách này không chuyên nghiệp, nhưng đúng là sống với đám thuộc hạ nhập mà nhà họ Vương nuôi. Nhưng đỡ Long Hàn Cung giật dây phía sau. Cảm ơn huynh đã cứu ta. Trước kia cứ cảm thấy Sở Cửu ca chỉ xem mình như một quân cờ, không ngờ đến lúc nguy cấp này không do dự dùng thân để bảo vệ mình. Chóng mặt quá, có lẽ trình kiếm có độc. Có độc? Mau về khuê phòng của ta, ta điều chế thuốc giải cho huynh. Cuối cùng y thuật học cùng với sư phụ cũng có tác dụng. Cận gì phiền phức như vậy? Ôi, chính là thuốc giải của ta. Tên này trúng độc mà còn hôn mình, muốn kéo mình chết chung hả? Tô. Tên này mạch tượng ổn định, vốn dĩ không có trúng độc, lại lừa mình. Tên thích khách vừa nãy chẳng chuyên nghiệp gì cả, sao lại không bôi độc lên kiếm, độc chết huynh luôn chứ? Đau quá, cô gái này hung dữ thật. Nơi này không thể đâu, ta phải nhanh chóng quay về nước Tần, e là không thể tiễn muội vào ngày rời thành được. Cuối cùng cho Vi huynh ôm một cái ôm từ biệt đi. Vừa nãy hắn bảo vệ mình nên mới bị thương, không tiện từ chối. Ôm xong rồi mau cút đi. Đúng là tuyệt tình mà, cuối cùng vẫn qua la lấy lệ với mình. Tô, đêm nay tuyệt đối không phải lần gặp mặt cuối đâu. Sẽ có một ngày cả Trung Nguyên đều thuộc về nước Tần. Cuối cùng nàng cũng là sẽ là hoàng hậu của Sở Cửu ca ta. Mấy ngày sau, lương thảo và binh mã đã chuẩn bị xong. Hoàng đế thân phong Diệp Kinh Cức làm trấn biển đại tướng quân đến thành U Vân đánh trả hung nô. Diệp tướng quân muôn năm, chúng ta đợi ngày chiến thắng trở về. Diệp tướng quân bảo trọng. Đúng thật là người không biết còn tưởng trên xe chở một thai phụ đấy. Ngày nào cũng nghe hắn nôn, làm ta cũng muốn nôn theo luôn. Sư huynh hay là huynh hội kinh đi. Còn nôn nữa là nôn sạch dịch mật luôn đó. Không được, sư phụ đang bế quan tu luyện, đặc biệt dặn dò ta phải bảo vệ muội. Có ở bên đây, đừng làm dơ đồ của Tô. Lạc Anh, sao ngươi cũng theo ca ca xuất chinh vậy? Ca ca không yên tâm để ta một mình ở kinh thành nên dẫn ta theo, thuận tiện học hỏi. Chắc Diệp Kinh Cức sợ hoàng đế nhân lúc hắn chinh chiến bên ngoài ra tay với Diệp Lạc Anh.
nghỉ ngơi tại chỗ, bắt đầu nấu cơm. Sư huynh, ta lấy ít cháo cho huynh ấm bụng nhé. Tô Tô. Để ta ôm nàng xuống, coi chừng ngã. Cảm ơn. Mệt chưa? Vẫn khỏe. Tướng quân lạnh lùng mà trở nên dịu dàng thì đúng là chết người. Xem ra tại hạ đến không đúng lúc rồi. Thái phó đại nhân, sao ngài đã đến đây? Nam Bình. Tại hạ là giám quân mà triều đình phái đến. Mình không tức giận chút nào. Tức đến phát bệnh thì không có người thay. Nếu mình chết thì người nào đó được như ý. Muốn gánh vác trọng trách thì phải chịu khổ trước. Thái phó, hay là để tôi giúp ngài giặt nhé. Không biết tại sao mình lại hơi thông cảm với hắn. Tô Tô, cả đời ta nhìn thấu vô số người, nhưng lại không nhìn thấu được cô. Lúc đầu tôi chắc chắn cô là giả, nhưng bây giờ ta lại hoài nghi phán đoán của mình. Có lẽ cô là Tô Tô thật cũng không chừng. Ta không muốn trở thành kẻ thù với ngài. Ngoài công việc ra thì chúng ta vẫn có thể làm bạn. Dù cô là thật hay giả, làm bạn với ta thì không chịu thiệt đâu. Trước giờ ta luôn chân thành với bạn bè. Tô Tô, không ngờ đấu trí đấu dũng với Nam Bình lâu như vậy để sinh ra cảm giác tri kỷ. Nếu cô không phải đại tiểu thư của nhà họ Tô, chúng ta nhất định có thể làm bạn cả đời. Thậm chí có thể vượt qua bạn bè, phát triển mối quan hệ thân mật hơn nữa. Nhưng chung quy thì ta yêu quyền lực hơn một chút. Ha, có lẽ là vậy. Tại sao mình lại bị hôn nữa rồi? Sao hôm nay Nam Bình kỳ lạ vậy? Sư huynh đỡ hơn chưa? Ta lấy cho huynh mấy miếng bánh mềm này. Sư muội, mùi trên người muội lạ lắm. Đâu có mùi gì. Cẩn thận, ngửa lòng lên rồi. Không ổn, phía trước là vách đá. Tô Tô, xem ra thuốc có tác dụng rồi. Sư muội bị người ta tính kế rồi. Có người rải thất thần tán lên người muội. Ngửi sẽ được. Ngửi được sẽ nổi điên. Lúc nãy muội tiếp xúc với ai vậy? Tiếp xúc? Chẳng lẽ lúc Nam Bình hôn mình đã nhân cơ hội rải thất thần tán lên người mình? Khốn kiếp, phòng tránh cỡ nào cũng dính phải kế của Nam Bình và Long Hàn Cung. Lạc Anh, mau nhảy xuống. Tô Tô nhảy đi. Ngã tàn phế thì ta cưới nàng. Ta không làm được, xe ngựa chạy nhanh quá. Ca, chuyện gốc đâu có tình tiết này. Con gái trẻ trung xinh đẹp như mình không thể chết như vậy được. Lạc Anh, sư huynh. Đệ. Diệp Kinh Cức. Nếu cứ như thế này, đợi không được binh lính khác đến giúp đỡ, Diệp Kinh Cức sẽ bị siết chết mất thôi. Hắn còn chưa làm xong sứ mệnh đánh đuổi hung nô bảo vệ biên cương. Theo như tình tiết cẩu huyết trong phim, bây giờ mình nên móc dao ra đặt chặt đứt sợi dây kia, hy sinh chính mình bảo vệ Diệp Kinh Cức. Nhưng mình không muốn chết. Có thể sang nghĩ đến việc hy sinh chỉ bằng mau chóng liều mạng leo lên. Mình phải báo thù cho Lạc Anh và Tử Tiêu. Không. Diệp tướng quân, ngài không sao chứ? Đại tiểu thư, mau bẩm báo cho lão gia, đại tiểu thư rơi xuống vực rồi. Cô ấy đã bị mình tự tay hại chết. Mình còn sống. Thôi chết, nội tạng bị tổn thương rồi. Giám quân mới đến, Nam Bình tốt lắm. Không hổ là trung thần bên người hoàng thượng, không hổ là mưu sĩ mà hoàng thượng tin tưởng và coi trọng nhất. Làm bạn gì chứ, chỉ là mong muốn đơn phương của mình mà thôi. Chỉ cần mình có thân phận là đích nữ của thừa tướng, hắn sẽ luôn muốn lấy mạng mình. Lạc Anh, sư huynh, hai người còn sống sao? Tốt xấu gì ta cũng là người tu đạo, không thương nặng như hai người. Ta đã cho hai người uống hồn hoàng có tác dụng khởi tử hồi sinh, vốn là để đề phòng chiến loạn, không ngờ nhanh thế ta phải dùng đến. Có điều Diệp tiểu công tử lại sốt cao rét run, nhưng ta không dám nhóm lửa, sợ dẫn dụ thích khách đến, phải làm sao mới được đây. Lạc Anh tội nghiệp. Lạnh. Sư muội, ta biết một câu, không biết có nên nói hay không. Làm chuyện phòng the có thể khiến cơ thể nóng lên đấy, hay là muội
Giờ là lúc nào mà còn nghĩ đến chuyện trong tiểu thuyết của huynh vậy hả? Nếu không phải cả người ta đau đớn muốn chết thì ta qua đó đánh huynh rồi. Không phải vì cứu người đó sao? Hơn nữa cũng không còn cách nào khác. Ta và Lạc Anh đều bị thương thành như vậy, còn sức đâu mà làm việc đó chứ. À không, có sức thì ta cũng không làm. Lạc Anh là thiên sứ nhỏ, ta không thể nhúng chạm hắn. Huynh nghĩ cái khác đi. Muội đừng có gạt ta. Trong chuyện có nói có một mình sức của một phụ nữ cũng có thể làm chuyện phòng the, có thể cứu mạng Diệp tiểu công tử hay không thì phải xem muội rồi. Ta ra ngoài canh chừng cho hai người tốc chiến tốc thắng nha. Tên xấu xa này biết nhiều quá vậy. Mình khổ quá. Lạc Anh, để cứu được ngươi chỉ có thể thất lễ thôi. Ngươi cứ xem như đây là một giấc mơ đi. Phía dưới tự như có một cảm giác nhói đau truyền đến. Nóng quá, cả người nóng như lửa đốt vậy. Từng tấc da thịt đều nóng lên. Ký ức cuối cùng là mình và Tử Tiêu rơi từ vách đá xuống, sống chết không rõ. Còn Tô Tô nữa, ông trời phù hộ nhất định cô ấy được ca cứu lên rồi. Tô Tô. Lạc Anh, ngươi tỉnh rồi à? Này là đâu? Hoàng Tuyền biển ngạn ư? Chẳng lẽ chúng ta đều chết rồi sao? Không, chúng ta ở thiên đường. Lạc Anh, ta biết ngươi luôn muốn ta đúng không? Tô Tô, thì ra nàng luôn hiểu ý muốn của ta. Ta rất sợ sau khi nàng biết thì sẽ trốn tránh ta, từ chối ta. Ngốc à, sao ta nỡ lòng từ chối người đáng yêu như ngươi chứ? Tô Tô. Đau quá. Mình đã tưởng tượng ra ngày này trong đầu vô số lần. Bây giờ Tô Tô dưới người của mình thở gấp, rên nhẹ, dục hỏa đốt người là chân thật sao? Không ngờ người mà mình ngủ cùng lần đầu tiên không phải Vãn Vãn cô nương danh kỹ trong kinh thành này, mà là tên ngốc nghếch này. Sưởi ấm Lạc Anh cả một đêm. Cảm ơn trời đất, cuối cùng Lạc Anh cũng tỉnh. Nhưng tên này lại cười ngây ngô gì đấy. Điều tại sư muội lâm trận bỏ chạy, còn ép ta sưởi ấm cho tên yếu ớt này. Rõ ràng chỉ cần muội dành ra một nén hương đã có thể khiến cả người hắn nóng lên, vậy mà bắt ta tốn một đêm mới giải quyết được. Phụ nữ nặng âm khí, đàn ông dồi dào dương khí, cách cứu Lạc Anh nhanh nhất chính là sư huynh tự mình làm. Huống chi chúng ta đã thương lượng qua, nếu lần này có thể sống sót hội kinh, ta sẽ giúp huynh giấu sư phụ, bao thẻ VIP trọn đời của Bách Hoa Lâu cho huynh. Nhưng ta cũng cảm thấy thua thiệt. Này, ngồi dậy đi. Nhìn cái gì, ngươi không có à? Thở dài cái gì, ngươi đang sỉ nhục ta sao? Tính công kích không lớn nhưng tính sỉ nhục rất mạnh. Thì ra đó đều là mơ. Tô Tô, cô đang làm gì vậy? Ta thử làm trang chu điệp, một loại độc phòng thân theo như hướng dẫn của độc kinh. Hả? Trang chu điệp? Trời ơi, sư muội đây là trang chu điệp thượng phẩm đó. Không thể đánh giá thấp tài năng tiều chế thuốc của sư muội được. Đây không còn là may mắn nữa, mà là chuyện kinh thiên động địa. Độc sư thông thường ít nhất phải biết đủ 1.800 loại độc dược để giúp việc cho sư phụ 3 năm mới có thể tự tay chế độc. Đường đỏ, táo đỏ. Đó, người tiếp xúc với độc kinh chưa được bao lâu như muội, thậm chí còn chưa biết hết độc dược mà có thể làm ra trang chu điệp thượng phẩm trong một lần, chắc sẽ khiến độc sư khác tức chết mất. Sư muội là độc sư thiên tài. Chắc đây là bàn tay vàng của nữ chính tiểu thuyết trong truyền thuyết. Đó là đại lực kim can chỉ, tục xưng nhất chỉ thiện. Nam Bình, Long Hàn Cung, lần này các ngươi không thể giết chết được ta, sau này ta nhất định sẽ khiến các ngươi sống không bằng chết. Phương pháp giết người trong độc kinh không dưới nghìn loại, nhưng loại nào cũng khiến người ta sống không bằng chết. Hai ta có thể hạ thuốc rụng tóc cho bọn chúng, để bọn chúng trọc lóc luôn. Cộng thêm lại độc nở ngực độc nhất vô nhị, về công điều chế của ta, đảm bảo sau khi uống vào ngực hắn sẽ to hơn cả dưa hấu, còn có thể tiết sữa nữa. Đúng, sau này nếu không làm được hoàng đế và thái phó thì Đàm Bà Vú cũng kiếm được nhiều tiền. Ha. Còn có thuốc phát tướng xuất tình sớm, hi. Hỏi sao trong hang động đột nhiên nổi lên một luồng gió kỳ dị thế này? Dùng thuốc giải của Trang Chu Điệp trước đã. Chỗ này không nên ở đâu, bằng không thích khách sẽ đuổi đến. Tìm thấy rồi. Không ổn. Đuổi đến nhanh như vậy. Ai
ai phái các ngươi đến đây, có phải Nam Bình không? Nếu đã biết thì còn hỏi gì nữa, đúng là một mỹ nhân khuynh quốc, bọn ta không đành lòng giết cô như vậy đâu. Hay là cô ngoan ngoãn đi theo làm nô tỳ ấm giường đi, ta sẽ tha cho cô một mạng. Làm nhóm người đầu tiên chết dưới tay bổn độc sư là vinh hạnh của bọn tiểu nhân các ngươi đấy. Không hay rồi, có khí độc. Lấy kiếm của bọn chúng để phòng thân trên đường. Chúng ta mau rời khỏi đây thôi. Không ổn rồi, hôm qua nghiên cứu đọc kinh cả đêm chưa ngủ, cơ thể không chịu nổi nữa. Tô Tô, sư muội, đây là chiến trường sao? Sao lại thê thảm như vậy? Tô Tô, Diệp Kinh Cức, sao người lại bị thương nặng như vậy? Chết đi! Đừng! Tô Tô, gặp ác mộng à? Là mơ? Không, phải mơ. Trước kia mình nghĩ quá đơn giản. Lần này Long Hàn Cung và Nam Bình can đảm giết mình, nhất định đã ủ mưu từ lâu. Lần này chinh chiến, khả năng lớn Diệp Kinh Cức sẽ bị tấn công từ bên trong và bên ngoài là ít dữ nhiều. Còn cha mình có lẽ cũng dính phải thủ đoạn độc ác của chúng. Sư muội, cuối cùng muội cũng tỉnh. Muội hôn mê 3 ngày 3 đêm rồi đó. Chúng ta đang ở đâu? Trong lúc cùng đường có 2 người hái thuốc ở thôn Thanh Diệp cứu chúng ta. Nhưng thân phận của Tử Tiêu sư huynh không cẩn thận bị trưởng thôn Thanh Thạch phát hiện. Kết quả tên Thanh Thạch đó là một con quỷ hút máu, ý vào ơn cứu mạng của thôn dân mà nhốt chúng ta ở đây làm nô lệ bốc thuốc. Một ngày 100 bao thuốc, ta và Lạc Anh không ngủ không nghỉ cũng không bốc hết được. Hắn còn lấy đi dược kinh và độc kinh trên người ta. Nếu 2 quyển bí tịch này lọt vào tay loại người cặn bã kia, sau này tất có tai họa. Cái gì? Cứu người ta một mạng thì muốn người ta làm nô lệ, có vương pháp không vậy? Tô Tô, trước khi cô còn hôn mê, Thanh Thạch lại theo dõi sát sao, 3 người chúng ta có mọc cánh cũng khó thoát. Nhưng bây giờ cô đã tỉnh, ta nhất định có thể yểm trợ 2 người chạy đi. Không được nói những lời bậy bạ như tự hy sinh thân mình để bảo vệ chúng ta như vậy. Muốn đi thì 3 người cùng đi, không được bỏ lại ai phía sau. Chà, tiểu nương tử tỉnh rồi à. Con rể Lạc Anh ngoan, mau chóng dọn dẹp đi, ngày mai phải bái đường với tỉnh Nhi rồi đấy. Trưởng thôn Thanh Thạch, con gái trưởng thôn Thanh Tĩnh Nhi. Lạc Anh ca ca, kho thuốc ẩm thấp lạnh lẽo, huynh có muốn vào phòng muội ở không? Bái đường thành thân. Lạc Anh, chẳng lẽ lúc trước bọn họ dùng chuyện thành thân uy hiếp ngươi mới chịu cứu Tô Tô sao? Phải. Ta cho các ngươi 2 lựa chọn, hoặc là ở lại làm nô lệ phối thuốc cho ta, giúp ta làm thuốc cả đời, hoặc là để Lạc Anh lấy con gái ta, tiểu nương tử cũng gả cho làm. Tiểu nương tử cũng gả cho ta làm tiểu thiếp, nhân đôi hạnh phúc. Còn tên tóc vàng thì vừa làm nô lệ thuốc vừa làm đồ chơi cho các tráng hán trong thôn. Ta nhổ vào, đồ cầm thuốc. Sư huynh. Biết rồi, ngày mai ta sẽ bái đường thành thân, không được làm tổn thương người thân của ta. Coi như ngươi biết điều. Lạc Anh ca ca, hẹn mai gặp lại. Chết tiệt, hồn của Lạc Anh ca ca bị con hồ ly tinh đó câu mất rồi, còn dám quyến rũ của cha mình, cướp vị trí của mẹ mình. Đợi mình thành công gả cho Lạc Anh ca ca, mình sẽ xử con ả tệ tiện đó đầu tiên. Tên tóc vàng kia là một dược sư rất lợi hại, nhưng hơi xấu một chút, nhận hắn làm nam sủng tạm vậy. Đợi hắn giúp mình hiểu được dược kinh và độc kinh thì mình có thể trở thành độc hoàng, đến lúc đó thiên hạ này đều là của Thanh Tĩnh Nhi. Trước kia Trang Chu Điệp chỉ là độc dược sơ cấp, không đủ để đối phó với Thanh Thạch và đám thuộc hạ của hắn. Bọn chúng đã lấy đi độc kinh, cho dù ta có tài năng chế độc thì cũng cần sách hướng dẫn. Tô Tô, cứ ra cho ta. Trước kia ta độc kinh, bất giác nhớ hết tất cả các phương pháp chế độc trong đó. Trời ạ, Lạc Anh, người đâu chỉ là học bá, ngươi là thần đồng. Thế thì vấn đề được giải quyết một cách dễ dàng rồi. Ta phải cho 2 cha con khốn nạn kia biết, nhốt 2 độc sư vào một quyển bí tịch, sống biết đi, trong kho thuốc là chuyện đáng sợ đến cỡ nào. Từ đường thôn Thanh Diệp. Ngày hôm sau, sao lại anh ca ca còn chưa đến? Tối nay động phòng với tiểu nương tử kia. Đến rồi. Chà, tân lang mới này là người mà mấy ngày trước ông Lý ở đầu thôn vào núi hái thuốc cứu được đấy. Ai ngờ bị con gái của thôn trưởng thích, đe dọa mạng sống của 2 người thân của hắn, đòi gả cho hắn.
Ta nghe nói tên tóc vàng đó là một vị dược sư, dù là ở đâu cũng đều được như người ta cung phụng như Bồ Tát, nay lại bị nhốt trong hầm làm nô lệ thuốc, đáng thương quá. Còn cô gái kia nữa, nghe nói là một tiểu thư thiên kim, trưởng thôn nổi sát tâm muốn nạp cô ấy làm thiếp, hơn 50 tuổi rồi còn không biết ngượng. Thanh Thạch có thể bái được. Ông bảo các thôn dân ai về nhà nấy đi, ta không thích ồn ào. Tô Tô sắp chuẩn bị phản đòn, mình phải thay cô ấy dọn sạch chiến trường trước, không thể liên lụy người vô tội. Tốt quá, ta đang muốn tiết kiệm tiền tổ chức tiệc cưới, giữ lại cho tiểu nương tử nhà ta mua hạt nhà đây. Nhà cửa gì chứ, không cần đâu. Người tự mua quan tài cho mình đi. Tên trộm này, dám trộm tiền của ta, mau nhả ra. Ta giết ngươi. Hoa mộng yểm có tác dụng gây ảo giác, khiến người ta xem người trước mắt là người mà mình căm ghét nhất, chém giết nhau đến hơi thở cuối cùng. Hay, kẻ xấu tự có kẻ xấu chị, chính là đạo lý này. Lạc Anh, mau cởi hiển phục này ra, không may mắn. Sau này Lạc Anh chúng ta lấy vợ nhất định phải lấy người hiền lương thục đức, nên vợ cho nên chồng, không thể rơi vào hang trộm. Lần này thành thân không tính, đợi sau này ta tổ chức hôn lễ lớn cho ngươi. Tô, từ trước đến nay người mà ta cũng muốn kết hôn chỉ có nàng mà thôi. Ta có dự cảm không lành, có lẽ ca ca ngươi sẽ ra chuyện rồi, chúng ta phải mau chóng về quân doanh giúp hắn. Hoàng thượng phái thái phó giám quân, phần lớn là có sát thầm với ca ca. Thái Bình vốn là tướng quân, định không cho tướng quân Thái Bình. Nhưng chúng ta cứ về như vậy không phải tự chui đầu vào lưới sao? Tốt xấu thì cũng phải đổi thân phận và dịch dung chứ. Nó cũng đúng. Lạc Anh, thân phận đệ đệ đúng quân của ngươi quả thực không dễ giấu, chi bằng đến chỗ Bạch Mã Tự của Sát Tuệ đại sư trốn đi, nhân tiện giúp ta tìm hiểu xem hiện tại tình thế của nhà họ Tô là gì. Lạc Anh là điểm yếu của Diệp Kinh Cức, này Diệp Kinh Cức trong quân doanh còn tự lo chưa xong, nên giấu đệ đệ yêu quý của hắn ở một nơi an toàn mới ổn. Tô, đây là đọc kinh mà tối qua ta sao chép lại bằng ký ức, lần này các cô đến quân doanh nhất định sẽ gặp nhiều bất trắc, nguy hiểm rình rập. Có nó ở bên, mọi việc đều có thể chuyển nguy thành an. Lạc Anh, thật tốt khi có ngươi, cảm ơn ngươi. Tô, ta rất muốn ở lại bảo vệ nàng, nhưng bây giờ tình thế không tốt, để tránh cho tình cảnh diệt môn của nhà họ Diệp lại xảy ra, ta cần phải âm thầm hội kinh, nghĩ cách bày mưu cho ca ca về nhà họ Diệp. Phật tổ à, xin người phù hộ cho người con gái con yêu gặp diễu hóa lành, bình an trở về. Nguyện có thể được như ý nguyện, nếu có thể được như ý nguyện, đệ tử nguyện giảm thọ tạ ơn. Lạc Anh, ta không nỡ để ngươi đi. Trong đây là một ít lương khô và nước, còn có độc dược và thuốc trị thương là mà tối qua ta làm nữa. Đi thẳng về phía đông chính là kinh thành, ngươi đi đường cẩn thận. Cảm ơn các hạ. Lạc Anh, bảo trọng. Diệp tiểu công tử, chúng ta có duyên, sau này gặp lại. Tô và Tử Tiêu ở lại thôn Thanh Diệp nghỉ ngơi. Hôm sau hai người lên đường trở về quân doanh. Thôn Thanh Diệp, sư huynh chuẩn bị đủ thuốc và độc cần mang đi chưa? Yên tâm đi, xong hết rồi. Hồ Tiên nương nương bất giận. Hồ Tiên nương nương hiển linh rồi. Nhờ có Hồ Tiên nương nương mà thi pháp trừng phạt nhà Thanh Thạch mà sau này chúng tôi không còn bị hắn nô dịch nữa. Hả? Hồ Tiên nương nương, tất cả đều là lỗi của Thanh Thạch. Xin người đừng dụng pháp thuật con bướm màu tím sáng tội những thôn dân khác. Chẳng lẽ cảnh tượng phóng độc hôm qua của mình bị thôn dân nào đó nhìn thấy, đồn bậy đồn bạ tưởng mình là Hồ Tiên biết pháp thuật. He, nếu đã như vậy chi bằng tương kế tự kế. Trời có đất hiểu sinh, huống chi bổn tộc cũng có 300 năm không ăn thịt người. Để tình trước khi thôn dân cứu chúng ta, lần này ta tha cho các ngươi. Ta tạ Hộ Tiên nương nương đại từ đại bi. Sau này vào mùng 1 và 15 âm lịch, chúng ta nhất định dâng lễ cúng Hộ Tiên nương nương, cảm tạ ân tha mạng của ngươi. Cần gì phiền phức như vậy? Trong các ngươi có ai tình nguyện là học trò của ta và dược sư theo chúng ta đến quân doanh cứu người bị thương, tích lũy công đức không? Ai có hứng thú thì đến tìm dược sư đại nhân báo danh. Tạ Hộ Tiên nương nương long ân. Ôi trời ơi, không những có thể học y thuật và phối thuốc với dược sư đại nhân, mà còn có thể được Hộ Tiên nương nương nhận làm đệ tử. Cái bánh lớn như vậy từ trên trời rơi xuống, ai không nhặt người đó ngu. Mọi người đừng vội, từ từ thôi.
Từng người một thôi. Trong quân danh, quân y là nguồn lực quan trọng nhất, biết bao binh sĩ chết vì không có người và thuốc chữa. Ai được lòng quân thì người đó được thiên hạ. Nếu có thể hợp tác với sư huynh thành lập một khu quân y viện, sau này nhất định nó sẽ trở thành lợi thế có sức nặng nhất và bùa hộ thân đáng tin cậy nhất của mình. Báo cáo Hồ Tiên nương nương đã tập hợp xong đội ngũ, xuất phát đến thành U Vân. Phượng Hoàng Niết Bàn, Long Hàn Cung, Nam Bình, các ngươi trăm phương nghìn kế muốn ta xuống địa ngục, ta bèn dục hỏa trùng sinh cho các ngươi xem. Lúc này trong quân danh, phiêu kỵ tướng quân Diệp Kinh Cước vừa ngăn được một đợt tấn công của quân Hung Nô, tuy thành công đánh lui Hung Nô nhưng lại bị trọng thương. Tướng quân, ngài phải cố gắng lên. Quân Diệp gia không thể không có ngài. Đại Khánh cần ngài, dân chúng biên cương cần ngài. Ôi trời ơi, ngài mở mắt ra đi, có chuyện gì cứ trút lên đầu Lý Tam ta, đừng động vào Diệp tướng quân của chúng ta, ngài ấy là hy vọng của chúng ta. Tô, nàng ở đâu? Ta tên là Hồng Tô, chúng ta là dược sư. 3 ngày sau, thấy trên trấn dán cáo thị nói đại phu trong quân đội không chữa được cho Diệp tướng quân, có thể cho chúng ta thử không? Đã dùng dịch dung đen. Y thuật của đại phu trong quân đội có hạn, nay Diệp tướng quân trọng thương không thể chữa trị, cần tìm y sư chữa cho ngài ấy. Nhiều dược sư như vậy, thương binh trong doanh trại được cứu rồi. Phó tướng Lưu có một nhóm dược sư đến quân danh chúng ta. Quả nhiên mình đoán đúng, đại phu và dược sư là bảo bối quân không đủ cậu trong quân danh. Tử Nhi, ngươi trốn phía sau làm gì? Ra đây. Sư muội đáng ghét, dám lựa ta uống dịch dung đang chuyển giới, khiến ta làm tỳ nữ của muội. Nếu truyền ra ngoài, sau này ta làm sao thể hiện uy phong đây? Tin ta đi huynh. Sư huynh sẽ từ từ thích đồ nữ thôi. Dù sao mặc đồ nữ chỉ có không lần và vô số lần. Đừng. Cải trang thành như vậy, chắc không bị con sói gian ác Nam Bình kia nhìn thấu đâu. Phó tướng Lưu đến rồi. Hồng Tô đại nhân, xin người chữa trị cho Diệp tướng quân của chúng ta trước. Tướng quân sắp không chịu nổi nữa. Phó tướng của Diệp Kinh Cước, Lưu Đao Tử. Không chịu nổi, sao có thể? Diệp Kinh Cước luôn khỏe mạnh cường tráng, dù bị thương thì cũng có thể chinh chiến xa trường, quét sạch ngàn quân. Chẳng lẽ lần này chẳng là vết thương chí mạng? Xin phó tướng đại nhân mau chóng dẫn ta đến doanh trướng của Diệp tướng quân. Mình nhớ phó tướng Lưu này là thuộc hạ đắc lực của Diệp Kinh Cước, là người đáng tin, không cần lo hắn là tai mắt mà Nam Bình cài vào. Diệp Kinh Cước, cố lên. Ta đến đây. Mấy ngày nay Diệp tướng quân rất cực khổ, Tô đại tiểu thư rơi xuống vực mất tích ảnh hưởng rất lớn đến ngài ấy. Vốn dĩ tướng quân định tự đi tìm cô ấy, nhưng thế tiến công của Hung Nô càng ngày càng dữ dội, sáng quân mà hoàng đế phái tới lại gây hấn từ bên trong. Đáng thương cho tướng quân chúng ta vô địch trên sa trường, lần này lại trúng ám tiễn từ người của mình, ngã xuống ngựa lại bị Hung Nô chém một nhát. Sao rồi? Chúng ta có thể chữa, nhưng Diệp tướng quân mất máu quá nhiều, trừ phi bổ sung đủ máu, bằng không thì không chịu được qua đêm nay. Vậy thì chúng ta cùng khâu vết thương và truyền máu đi. Tiêu Nhi, ngươi làm nước thuốc có thể nhỏ máu nhận thân. Phó tướng Lưu, ông tìm một vài binh sĩ khỏe mạnh, máu của ai có thể hòa với máu của Diệp tướng quân trong nước thuốc thì dẫn người đó đến. Những người còn lại tìm cho ta nhân châm, ruột dê còn có rượu mạnh, ta muốn khâu vết thương của Diệp tướng quân. Giả thiết cho chuyện không liên quan đến hiện thực. Yên tâm, ta nhất định sẽ cứu Diệp tướng quân. Trước kia ở hiện đại từng làm tình nguyện viên trong bệnh viện, học qua vài cách cấp cứu, cuối cùng bây giờ cũng có tác dụng. Lúc nãy còn chưa xác định, nhưng bây giờ dựa vào ánh mắt của cô ấy với tướng quân Hồng Tô, cô nương này chính là Tô đại tiểu thư đã rơi xuống vực. Làm như những gì Hồng Tô cô nương dặn dò, nhanh. Vâng. Người đấy làm người quá chính trực nên mới bị Long Hoàng Cung và Nam Bình tính kế. Trước kia đã bị diệt tộc, sao lần này vẫn không rút kinh nghiệm chứ? Sao lại không biết cẩn thận hơn vậy? Tô Diệp Kinh Cước, ngươi tỉnh rồi. Ta xin lỗi nàng. Nói lung tung gì vậy? Ngươi làm gì có lỗi với ta? Cái tên này chẳng lẽ trong mơ cũng tự trách bản thân không cứu được mình từ vách núi lên sao? Ta cũng đâu có trách ngươi. Ngươi đã đau ốm nhiều ngày như vậy, lát nữa lại phải làm phẫu thuật lớn, tốt hơn nên uống một chút thuốc bổ trước. Không uống được. Bây giờ hắn đang hôn mê không đút thuốc được, xem ra chỉ có thể dùng miệng móm thuốc thôi. Tốt lắm, uống rồi.
Lạ thật, trước kia cũng đã hôn nhiều lần, sao lần này lại thấy hơi khác. Các người qua đây nhìn kỹ, nếu lần sau chiến hữu bên cạnh bị thương, có thể khâu vết thương giống như vậy. Không những có thể cầm máu mà còn có thể giúp vết thương lành nhanh hơn. Lớp dạy cấp cứu của cô Tô. Tiêu Nhi, bôi thuốc băng bó cho Diệp tướng quân. Trời ạ, sư muội học khâu người là khi nào vậy? Đúng là yêu pháp. Tiếp theo chính là truyền máu, rửa sạch đống ruột dê này, sau khi ngâm trong rượu khử trùng thì có thể dùng làm ống truyền máu. Ta có gai của cầu gai, là một loại dược liệu, bên trong rỗng có thể dùng làm kim. Mọi thứ đã chuẩn bị xong, bây giờ chỉ cần nhóm máu tương đồng với Diệp Kinh Cức nữa thôi. Mạch tượng của Diệp Kinh Cức vẫn rất yếu, hiện tại vẫn chưa thể thư giãn. Phó tướng Lưu, những binh sĩ khỏe mạnh có nhóm máu hợp với Diệp tướng quân mà ta bảo ông tìm đâu. Hai tên này là tù binh hung nô, dùng máu của bọn chúng được không? Đám Trung Nguyên ngu xuẩn, các người muốn làm gì? Ta không đành lòng hiến tế binh sĩ cho hộ tiên quân Diệp ra. Hả? Hiến tế? Không phải hiến tế cho ta, là hiến máu cho Diệp Kinh Cức. Có phải bọn họ hiểu lầm gì đó không? Các huynh đệ, mượn tí máu nhé. Trời ơi, người phụ nữ này muốn hút khô máu chúng ta hiến tế cho Diệp Kinh Cức. Chúng ta là thuộc hạ của hoàng tử Đồ ta, dù trở thành tù binh thì cũng phải lấy để đối đãi, sao có thể coi chúng ta là tế phẩm? Đường Đường là nam tử Hán, đút một chút máu thôi, sợ cái gì? Im lặng, các người lộn xộn như vậy, sao ta lấy máu được? Lắc đến ta chống cả mặt. Trời, hình xăm nhiều quá không dễ tìm huyết quản. Ôi mẹ ơi, cái này có phải là yêu pháp không? Xem đã hỏng, Tô cô nương này đúng là hồ tiên. Cái gì, chúng ta mời đến một vị thần tôn mà. Nửa nén hương sau khi truyền máu, quả nhiên mạch tường đã ổn định lại. Tạ ơn trời đất. Dù sao Diệp Kinh Cức vẫn chưa tỉnh, ở đây cũng không có người khác, cứ cởi thôi. Cuối cùng cũng cứu được. Xem ra phương pháp truyền máu có hiệu quả. Các người dựa theo phương pháp trước đó lấy thêm máu từ tù binh hung nô. Sau khi đánh dấu thì bảo quản trong liều quân y. Binh sĩ nào trong quân gia bị thương, mất quá nhiều máu thì mau chóng truyền máu cho người đó. Phải nhanh chóng thành lập kho máu phòng khi cần đến. Được, ép cạn máu của đám hung nô kia thôi. Chúng ta đợi ngày này lâu lắm rồi. Các ngươi không đi lấy máu mà muốn lấy mạng à? Không được làm bậy. Mỗi tù binh hung nô nhiều nhất chỉ hiến một lần máu thôi. Các ngươi phải đối xử với nhân đạo với tù binh. Vâng, Hồ Tiên nương tử. Dáng vẻ đó của người như vừa mới ăn xong đồng nam đồng nữ ấy, còn nói nhân đạo à? Hồ Tiên nương tử, chúng ta lui xuống trước đây. Diệp Kinh Cức không hổ là võ tướng, hôn mê rồi mà sức vẫn mạnh quá. Hay, đúng là hết cách. Lúc nãy chỉ lo cứu người, bây giờ mới phát hiện những vết máu này, nhìn giống sát nhân bỏ trốn vậy, tanh quá. Chỉ có thể dùng một tay, bất tiện thật. Kéo mạnh quá đứt dây rồi. Tô sao ngươi lại tỉnh vào lúc ta cởi quần áo chứ? Dịch dung cũng như không. Hơn nữa tốt xấu thì ta cũng là người uống dịch dung rang. Ngươi có thể nể mặt ta đừng liếc mắt một cái là nhận ra không hả? Hồng Tô đại nhân, ta mang quần áo tắm rửa cho người. Mình nhìn thấy cái gì đây? Biết rồi, ngươi ra ngoài trước đi. Sư muội, sao muội đói khát thế? Ôi trời, Diệp tướng quân mới khỏi bệnh, hai người đều sức mà làm, đừng có để bị thương nhé. Trời ơi, lần này là tiếp xúc da thịt. Cơ thể Diệp Kinh Cức nóng quá. Diệp Kinh Cức, ngươi phải mau nhắm mắt lại, ta phải ngồi dậy thay đồ. Tô, đúng là này. Ngươi làm ơn nhỏ tiếng một chút. Yên tâm đi, Lạc Anh chưa chết, ta để hắn về Bạch Mã tự lánh nạn rồi. Ngươi phải nhớ Tô đã chết, bây giờ ta là một dược sư tên là Hồng Tô. Hồng Tô, cho dù thế nào, các nàng vẫn còn sống. Tốt quá. Giọng hắn khàn quá. Từ chuyện bị ngựa, bị hoảng sợ, rơi xuống vực đến chuyện gặp thích khách, rồi lại bị nhốt ở thôn Thanh Diệp. Cuối cùng cũng về lại quân doanh. Mấy ngày nay mình luôn căng như dây đàn. Bây giờ nằm trong lòng của Diệp Kinh Cức, cuối cùng cũng có cảm giác thư thái và an toàn mà mấy lâu nay không có. Mình lưu luyến sự dịu dàng này quá. Tô, tim nàng đập nhanh quá. Hả? Phía dưới có gì đó cấn mình. Đúng thật là còn đang chiến tranh đấy. Mình đang nghĩ gì thế này? Sao ngươi lại thương nặng vậy? Lại là Nam Bình hại ngươi sao? Chắc là người của Ngao Phượng công chúa.
dĩ nhiên cũng liên quan đến sự giật dây của hoàng đế và Nam Bình. Ngao Phượng công chúa là Hoa Mộc Lan lãnh đạo quân Phượng Hoàng trong truyền thuyết sao? Nàng ấy vừa xuất hiện thì rất khó dời mắt khỏi người của nàng ấy. Hình như gần đây nàng ấy gầy đi khá nhiều, nhất định là ở bên ngoài chịu rất nhiều vất vả. Trước kia ta có nghe cha nói về nhân vật này, bởi vì gia tộc cô ta cho con cháu của Khai Quốc công thần lại là võ tướng thế gia mấy trăm năm, nay chỉ có một cô con gái là cô ta. Do đó hoàng gia đặc biệt ban cho danh hiệu công chúa để cô ta tiếp quản quân Phượng Hoàng. Tuy bên ngoài có tiếng tài giỏi không thua đấng mày đâu, nhưng phía dưới là đám binh tướng hung hãn. Thay vì nó là một nữ tướng, chỉ bằng nó là nữ thủ lĩnh của thổ phỉ. Thủ lĩnh của thổ phỉ, đúng thật. Khó khăn lắm ta mới lấy lại thành Vân U từ tay hung nô, vốn chỉ là quân dân đồng tâm thủ thành. Bọn chúng thì ngược lại, vừa đến liền chém giết, cướp bóc khắp nơi, làm nhục con gái nhà lành. Ta phái người chém vài tên thủ phạm của quân Phượng Hoàng, lúc đánh hung nô thì sau lưng để chúng tên ngã ngựa. Không sợ cái địch mạnh như thần, chỉ sợ đồng đội ngu như heo. Ta có thể bỏ một cân bã đậu vào cơm của bọn chúng không? Chẳng trông mong thì bọn chúng lên chiến trường đánh trận nữa, ngồi nhả xí hết đi. Cứ thử xem, nàng đấy, mấy ngày nay vẫn sống tốt chứ. Ta thấy Đao Tử rất tôn kính nàng, nàng đã làm gì hắn vậy? Phải biết rằng hắn là người thấy tượng Phật trong miếu cũng dám mắng chửi, lấy đồ cúng ăn. Chuyện này thì nói ra thì dài lắm, như vậy, thế kia. Ồ, nàng và Tứ Tiêu định thành lập đội quân y. Ta và Tử Tiêu đã thương lượng với nhau, trước tiên dạy bọn họ kỹ năng cơ bản nhất như rửa vết thương, băng bó nhanh chóng tra thuốc. Như vậy có thể mau chóng nâng cao tỷ lệ sống sót của binh lính, đảm bảo sĩ khí sẽ tăng cao. Vậy ta giao đội quân y này cho nàng, nàng có đội quân y bảo hộ, dù là Nam Bình hay quân Phượng Hoàng thì cũng không dám làm gì nàng. Dù sao bọn chúng cũng không dám đảm bảo bản thân sẽ không bị thương. Cho dù một ngày nào đó ta chết trên sa trường, những người khác trong quân đội cũng sẽ liều mạng bảo vệ nàng. Diệp Kinh Cức. Nếu Diệp Kinh Cức có thể nhập đội quân y thành đội của mình, nhất định sẽ tăng thêm danh vọng và quyền lực tối cao. Nhưng vì dành đường lui cho mình mà hắn đưa mình quyền lực dễ lấy đến như vậy. Trời ơi, ngươi là đại tướng quân, dĩ nhiên đội quân y phải lấy danh nghĩa của ngươi. Hắn đối xử thật lòng với mình, với dân chúng, với nước Khánh. Cha mình bảo mình lợi dụng thiên cổ danh tướng trung thành này luyện tư binh cho nhà họ Tô, mình không làm được. Ngươi mau nghỉ ngơi đi, vừa tỉnh đã nói nhiều như vậy, quá tổn thương nguyên khí. Đây là chiến tranh, thân làm chữ tướng ta càng không có quyền nghỉ ngơi. Giải quyết công việc trong quân danh. Này, sao trước kia không phát hiện tên này cuồng công việc nhỉ? Không được, ngươi phải nghỉ ngơi. Nếu không dưỡng thương đàng hoàng thì sẽ mất mạng đấy. Bảo bọn họ kê thêm một chiếc giường trong lều đi, thân phận của nàng đặc thù, ở bên cạnh ta sẽ an toàn hơn. Hắn lo lắng mình bị Nam Bình và quân Phượng Hoàng nhìn ra, lại gặp nạn. Được thôi. Trời ạ, sao vừa nãy giọng mình nghe điệu thế, nghe mà nổi cái da gà. Buổi tối, đám thích khách không thể trở về phục mệnh. Người của Nam Bình lại không tìm thấy thi thể của ba người giúp chúng ta dưới vách núi. Chắc tên cáo già khốn kiếp đó đã sinh nghi từ lâu rồi. Kê thêm một giường mà lại làm ra động tĩnh lớn như vậy, chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến thời gian nghỉ ngơi ít ỏi của Diệp Kinh Cức. Hắn đã ngủ say rồi, đêm nay mình phải nằm kế bên ngủ tạm một đêm vậy. Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Bồ Tát phù hộ, Phật tổ buộc phù hộ. Ngọc Hoàng Đại Đế, Vương Mẫu Nương Nương, Thái Thượng Lão Quân, Tôn Ngộ Không xin hãy nghe lệnh. Tiếng gì lạ vậy? Hình như có ai đang làm phép bên ngoài. Hộ Tiên Nương Nương phù hộ cho chúng con giành được thắng lợi, bình an về nhà. Các ngươi làm gì thế? Hôm nay mới biết trên trời có sức mạnh thần kỳ, người vào không theo kịp, làm sao mà thường nhân phàm tục như chúng ta có thể dùng máu để kéo dài tính mạng thần kỳ như vậy được. Do đó chúng ta đặc biệt cúng bái người, mong người sớm tu thành chính quả, phi thăng thiên giới. Các người làm vậy không phải cúng bái cho ta, mà là tiễn ta lên đường đấy. Bây giờ là lúc mê tín à, đã nói đúng không? Làm xong kho máu chưa? Cứu người bị thương chưa? Tiêu diệt hung nô chưa? Hộ Tiên Nương Nương bớt giận. Hộ Tiên Nương Nương, tốt điều đó chính là kho máu. Phó tướng Lưu đang lấy máu. Cứu mạng, người Trung Nguyên hút máu người. Chết tiệt, tên phó tướng Lưu ngu ngốc này đã cảnh cáo hắn không được hấp tấp lấy máu rồi mà. Lưu Đao Tử, ngươi dừng tay lại cho ta. Đừng sợ, chúng ta không muốn làm hại các ngươi, chỉ lấy ít máu để cứu người thôi. Nhiều tế phẩm quá, hôm nay được một buổi no nê rồi. Ta phải uống máu ăn thịt các ngươi. Ha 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 ha. Tô tô trong mắt các tù binh hung nô. Hồ yêu ăn thịt người, mà nữ đến hút máu chúng ta rồi.
Không có học thức đáng sợ thật, xem ra phải phổ cập một số kiến thức y học hiện đại cơ bản mới được. Không ngờ quân Diệp gia có một dị nhân biết vu thuật, phải nhanh chóng quay về báo cho hoàng tử độ ta. Bây giờ không phải cơ hội tốt nhất để tập kích vào ban đêm. Điều giám quân, sau khi đánh Tô Tô ngã xuống vách đá, mình liền bắt đầu tập trung vẽ tranh. Đây đã là bức thứ 10 rồi. Từng trải qua mối tình đẹp thì có mà yêu thêm một ai khác. Dù có vẻ giống đi nữa cũng không bằng dung nhan người thật. Nhất định cô ấy rất hận mình. Thống đỉnh quân Phượng Hoàng, Ngao Phượng công chúa. Thái phó, ta có chuyện quan trọng muốn bàn bạc. Ngao Phượng, sao cô ta lại đột nhiên xông vào? Chỉ có thể đốt tranh thôi. Công chúa, lần sau trước khi đi vào xin hãy thông báo cho tại hạ một tiếng. Thái phó đại nhân lại đang vẽ tranh à? Cô nương nhà ai mà khiến ngài nhung nhớ luôn trốn trong phòng vẽ tranh vậy? Niềm vui nhỏ trong lúc rảnh rỗi mà thôi. Chắc là đang vẽ bổn công chúa rồi. Cha, đúng là một cô gái nhã nhặn không biết là tiểu thư nhà ai. Bổn thì ra không phải là vẽ bổn công chúa, nhưng cũng không sao. Tài tử vẽ bổn công chúa xếp hàng dài, chẳng ham gì tên Nam Bình này. Tuy Nam Bình cũng rất tài năng, tuấn tú phong lưu, nhưng vẫn chưa đạt tiêu chuẩn lọt vào mắt của bổn công chúa. Xin hỏi công chúa hôm nay tìm ta có việc gì? Ngao Phượng ý vào quân Phượng Hoàng mà thánh thượng ban cho, càng ngày càng kiêu căng ngang ngược. Ta gặp được một nha đầu bị thôn dân đuổi ra ở gần thôn Thanh Diệp, tên là Tĩnh Nhi. Cô ta nói đám người Tô Tô ở trong thôn của bọn họ. Kết quả lúc tìm đến thôn thì bọn chúng đã rời đi từ lâu, uổng công muốn công chúa đi tìm. Sau đó thì sao? Dĩ nhiên là đồ thôn rồi. Tuy nhan sắc Thanh Tĩnh Nhi bình thường nhưng tư thái không tồi, thu nhận cô ta vào quân kỹ của quân Phượng Hoàng ta. Kiêu ngạo ngang ngược thì đến hành, không ngờ Ngao Phượng lại tàn ác như vậy. Thánh thượng phái cô ta đến cùng chống hung nô với quân Diệp gia, rốt cuộc là phúc hay họa? Thái phó, nghe nói thương thế của Diệp Kinh Cất được một hồ tiên đổi máu tục mệnh chữa khỏi. Kế hoạch của chúng ta lại bị phá rồi. Xin công chúa tự trọng, trượt xác của mình sẽ không sai. Ha, hồ tiên, làm kẻ địch của cô ta không hối hận để cô vào chỗ chết. Nhưng ta làm một nam tử, ta rất vui khi cô có thể sống sót trở về Tô Tô. Liều của tướng quân. Cái gì đè mình thế này, nặng quá. Tô Tô. Chân của nàng ấy hình như vòng qua eo mình. Rốt cuộc ai là bệnh nhân? Làm sao đây? Mình không dám cử động. Tư thế này cử động là khinh bạc nàng ấy mất. Đúng là bó tay với nàng. Chắc chắn này là kiếp nạn trong cuộc đời ta. Lâu rồi chưa gần gũi với nàng ấy như vậy. Sao lại đá chân rồi? Quân trướng không thể so với noãn cát trong phủ của nàng. Không cẩn thận sẽ cảm lạnh. Diệp Kinh Cước. Nàng ấy mơ thấy mình. Diệp Kinh Cước, ngươi ngoan ngoãn nằm dưới. Thì ra trong lòng Tô Tô mình nằm ở dưới sao? Để Lạc Anh ở phía trên. Không dám tưởng tượng nàng đang nghĩ gì luôn đấy. Diệp Kinh Cước, sao ngươi ngủ lộn xộn vậy? Ngã xuống giường rồi kìa. Hôm qua lăn lộn cả một đêm ở kho máu, mình nhớ cuối cùng mình gục xuống bàn của doanh trúng Quân Yên ngủ. Ai đưa mình về liều của Diệp Kinh Cước vậy, tử tiêu sao? Mau đứng lên. Ngươi làm gì? Đại ca, ngươi vẫn bị thương đấy, còn động tay động chân như vậy. Qua giấc mơ vừa nãy mà nàng nói, ta cảm thấy cần phải giao lưu chuyên sâu với nàng một chút. Diệp Kinh Cước, đủ rồi. Làm vết thương, làm tiếp ngươi không sợ vết thương vỡ ra sao? Nàng chính là thuốc của ta. Đau quá. Cảm giác nóng bỏng liên tục xông đến, vừa chậm rãi đã có nhịp điệu dường như muốn dẫn ta vào thế giới cực lạc hư hỏng. Ta cũng hơi đau. Máu phun ra rồi. Thần kinh đau của ngươi chạm, phản ứng chậm quá. Đã nói với ngươi là vết thương sẽ vỡ ra rồi, ngươi lại không nghe. Tướng quân, thái phó đại nhân truyền tin tới, sau buổi trưa sẽ đến quân y danh bái kiến Hồng Tô cô nương. Nam Bệnh. Không ngờ Nam Bệnh tìm đến nhanh như vậy. Ta có thù báo thù, có oán báo oán. Dù sao bây giờ cũng hết hứng rồi, chi bằng gọi thêm sư huynh xử lý Nam Bệnh. Quân y danh. Liệu của Tô Tô. Hồng Tô cô nương, tại hạ là Nam Bình, ngưỡng mộ danh tiếng của cô nên đến bái phỏng.
Đã lâu không gặp Tô Tô, sao kỹ thoát ra từ cõi chết, không biết hiện tại tình huống của cô ấy thế nào. Đúng là khiến người ta mong đợi quá. Đây là đầy chai lọ chứa nội tạng chất trên tủ, cất trên tủ, trùng độc ngổn ngang đầy đất, còn chất dịch màu xanh tràn ra từ lọ thuốc nữa, quá dị. Bức tranh của bí hộ hiện lam quang ở trên tường khiến trong liệu vô cùng âm u, phong cách đều hoàn toàn không giống khuê phòng của Tô Tô, ngược lại giống hang động của yêu quái hơn. Thơm quá. Hồng Tô cô nương. Với con mắt nhìn người nhiều năm của mình, bóng lưng này chắc chắn là của Tô Tô. Mình đã tìm cô ấy rất nhiều lần. Lần đầu gặp mặt, tại hạ mang một cây ma lan ở Tây Vực đến cho người. Bỗng quay đầu lại. Công tử tìm nô ta có chuyện gì? Người đó lại đang móc lỗ mũi. Công tử đã dán lên người nô gia, phải chịu trách nhiệm với nô gia. Khốn kiếp, trúng kế rồi. Cứu mạng! Thái phó đại nhân, đêm nay ngày qua đêm với vị đại mỹ nhân này đi nhé. Thôi Tình Hương. Nam Bình là Nam Bình, đây chỉ mới là bắt đầu, kịch hay còn ở phía sau. Kịch hay bắt đầu. He. Trong lúc Thái phó và Như Hoa giao hoan với nhau, trên rỉ công thôi làm đến sức cùng lực kiệt, chi bằng gọi hết tướng sĩ trong doanh đến xem hai người lăn lộn. Đến lúc đó Thái phó có nhảy sông Hoàng Hà cũng rửa không sạch. Ha. Hả? Có chuyện gì vậy? Như Hoa bị hạ đo ván rồi. Trời đất, không hổ là Thái phó ra tay mạnh thật. Hay may là trước đó có xin Bạch Khanh thuốc giải Thôi Tình Hương mang theo bên người. Vốn dĩ dùng để đề phòng Ngạo Phượng, không ngờ hôm nay lại dùng đến. Đúng là một mỹ nhân tuyệt diễm bất phàm, bất khuất cao ngạo. Thôi Tịnh Hương cũng có tác dụng với Nam Bình. Ngươi là ai? Sao dám tự tiện xông vào quân y doanh? Phải giả vờ không quen hắn. Tại hạ là giám quân, thái phó đương triều Nam Bình. Xin hỏi các hạ là Hồng Tô cô nương đúng không? Tô, chẳng lẽ đúng là cô? Bổn tôn chính là Hồng Tô. Hắn không phát hiện ra mình chứ. Có Hồng Tô cô nương và dược sư quân của cô đến giúp đỡ quân ta, xem ra ngày đánh đuổi được hung nô không còn xa nữa. Xin hỏi cô nương bái sư ở đâu, với ai? Ta bái Hồ Vương vạn tuổi, tôn giả Ngọc La Sát làm sư ở Tích Tôi Sơn, Ma Vân Động. Yêu ma quỷ quái thế này, nhưng đúng là giống như nơi ở của yêu quái. Xin hỏi họ tên cô nương là gì, nhỏ đâu, tuổi tác thế nào? Trong quân có rất nhiều chuyện cơ mật, thân làm giám quân tại hạ có trách nhiệm tra xét chặt chẽ thân phận của người vào quân danh, xin cô hợp tác. Thú vị, để ta xem cô có thể giả vờ đến lúc nào. Cái này, chết tiệt, người tra hộ khẩu của hộ tiên luôn à? Nam Bình không hổ là thành phần tri thức, không dễ lừa như đám dân thường mê tín dị đoan. Ngươi đang dạy ta làm việc à? Nam Bình tính toán rất kỹ, nếu bị hắn dắt mũi thì sẽ lộ ra càng nhiều, vẫn nên giữ vẻ thần bí, không trả lời hắn thì hơn. Không trả lời thẳng thì hơn. Ta biết cô là ai. Chuột! Sư muội đang đợi phối hợp với ta. Sư huynh làm hay lắm. Ôi trời ơi, đau quá, ngươi đè ta rồi. Trời đất, tay của Nam Bình. Xin lỗi, là tai nạn thôi. Đây là bóng của cửu vĩ hộ. Chẳng lẽ mình chọc giận cô ấy nên cô ấy muốn hiện nguyên hình? Ánh mắt đối khác này như muốn ăn tươi nuốt sống mình vậy. Chẳng lẽ cô ấy đúng là hộ tiên? Tại hạ có việc đi trước. Thất lễ, 36 kế, chạy là thượng sách. Trước kia xem sách tranh thấy tranh nhỏ quá không đã ghiền, nên mình lợi dụng nguyên lý quang ảnh chiếu lên vách ngăn để xem cho đã. Không ngờ hôm nay lại dùng đến bí kỹ này. Tuy mình không tin quỷ thần nhưng vẫn luôn kính sợ họ, nên đợi Bạch Khanh xuất quan rồi hẳn trao đổi với hắn về chuyện hộ tiên. Wow, kỹ được diễn của sư muội đúng là xuất sắc, sống như hộ tiên thật vậy. Có sư huynh giúp đỡ, thiên hạ là của ta. Căn cứ hung nô.
Người nói có một vị nhân đến quân doanh của Diệp Kinh Cức, không những chữa khỏi vết thương của hắn mà còn lấy máu của binh sĩ hung nô chúng ta tế trời. Vâng, nghe nói nữ tử đó là hậu tiên có năng lực mượn máu tục mệnh. Cô ta dẫn theo đám thuộc hạ dược sư kia, dùng máu của tù binh hung nô chúng ta cứu sống rất nhiều quân Diệp gia. Nữ tử? Người đó có đẹp không? Hả? Đẹp, có thể nói là thiên tiên hạ phàm. Hơn nữa theo tiểu nhân thấy hình như nữ tử và Diệp Kinh Cức có quan hệ không tầm thường. Ồ, thì đó là tình nhân của tên khốn họ Diệp. Ha ha ha, không ngờ tên khốn họ Diệp đó lại phải dựa vào một nữ tử để làm việc, cười chết mất. Lần sau gặp hắn trên chiến trường nhất định phải lấy chuyện này giễu cợt hắn một phen. Phải, hoàng tử muôn năm. Tên khốn họ Diệp, hoàng tử lại đổi biệt danh cho Diệp Kinh Cức à? Hoàng tử, khó khăn lắm chúng ta mới đánh Diệp Kinh Cức trọng thương, vốn định tập kích quân doanh nước Khánh vào ban đêm, giết bọn hắn không kịp trở tay, nhưng hiện tại đáng tiếc mất đi cơ hội tốt này. Không cần tiếc nuối, nghe nói Tân quân sở cửu ca của nước Tần làm con tin 10 năm của trước ở nước Khánh, sau khi về nước lại chậm chạp không chịu ký kết minh ước với nước Khánh. Chắc là nhớ mối thù cũ chờ cơ hội báo thù. Kẻ thù là bạn của chúng ta, tại sao không hợp tác với sở cửu ca, cùng nhau đánh phá nước Khánh? Các binh sĩ nghe lệnh, chuẩn bị tập kích vào ban đêm. Quân y doanh của nước Khánh. Đầu tiên dùng băng cầm máu quấn chặt phần trên cùi chỏ để người bị thương nắm tay lại như vậy có thể thấy rõ mạch máu hơn, khó nằm sai chỗ. Hướng dẫn truyền dịch cô Hồng Tô. Hay ha. Hay ha. Sơn luyện binh bên cạnh. Ghi tên vào sử sách, chuyện riêng chẳng ai màng. Xả thân việc quốc nạn, chết cũng như trở về. Kể ra đây là lần đầu tiên mình thấy Diệp Kinh Cức thao luyện quân đội đấy. Hồng Tô đại nhân, tỉnh lại đi, đâm sai người rồi. Dân chúng sinh sống ở biên quan như chúng tôi đều dựa vào sự che chở của Diệp tướng quân. Nhớ năm đó đám hung nô khi giết người cướp của biên cảnh, chuyện ác nào cũng làm. Đưa tiền cho ta, đưa đất cho ta, đưa mỹ nữ cho ta. Mãi cho đến khi Diệp tướng quân xuất hiện toàn quyền thống lĩnh quân vụ biên quan, uy chấn tứ phương, đánh đầu tháng đó bách chiến bách thắng. Nước Khánh rửa sạch nhục nhã từ bị động phòng ngự chuyển thành chủ động đánh hung nô, đánh đến nỗi chúng vừa nghe danh hiệu phiêu kỵ tướng quân là sợ tè đau quần. Cho ngươi một bạc tay. Trước kia mình chỉ biết Diệp Kinh Cức rất lợi hại, không ngờ đối với Khánh Quốc mà nói, hắn lại là trụ cột nước nhà. Đáng tiếc trước kia nhà họ Diệp bị diệt môn, hiện tại trong nhà tướng quân chỉ còn một đệ đệ. Hiện tại tướng quân vẫn chưa lập gia đình, nghe nói ngày ấy và thượng tướng đích nữ Tô Tiểu Thư có tình cảm với nhau. Lần này xuất chinh, Tô Tiểu Thư còn đi theo Diệp tướng quân đến biên quan, kết quả nửa đường gặp nạn rơi xuống vách đá, hương tiêu ngọc vẫn. Số phận của Diệp tướng quân éo le quá, nhưng nghe nói danh tiếng của Tô đại tiểu thư đó không được tốt cho lắm, coi như Diệp tướng quân tránh được một kiếp. Này, nói cái gì mà ta chết thì Diệp Kinh Cức tránh được một kiếp vậy hả? Tính tổn thương không lớn nhưng tính nhục nhã thì mạnh lắm đấy. Nghĩ sửa sợ, ra mồ hôi xong thoải mái hơn nhiều. Diệp Kinh Cức, vết thương của ngươi đỡ hơn chưa? Diệp tướng quân uống chén nước đi, ngươi vẫn còn bị thương, đừng ép bản thân quá, còn có việc Ngạo Phượng lo công việc trong quân danh mà. Đây chính là Ngạo Phượng công chúa. Vốn dĩ muốn gả cho hoàng thượng làm hoàng hậu, nhưng Diệp Kinh Cức cũng coi như là chàng rể Kim Quy, chỉ bằng mình làm kẻ hai mặt, một bên làm việc theo sự phân phó của hoàng thượng, một bên không đắc tội Diệp Kinh Cức quá nhiều, như vậy hai bên đều có đường lui. Công chúa có thời gian quan tâm tại hạ, không bằng học thuộc binh pháp thao luyện quân đội, tránh cho lần sau đánh với hung nô không phải bị hung nô nhìn thấu kế mai phục cũng không vô ích, thì là lạc đường trên sa mạc, đánh xong mới từ từ trở về. Bổn cung hay lắm Diệp Kinh Cức, thân là mỹ nhân số một nước Khánh, người theo đuổi ta nhiều như lá rụng mùa thu, ngay cả hoàng thượng cũng từng cầu hôn ta, người lại dám từ chối ý tốt của ta. Tục cử nói chuyện tới đâu huyện tới tàu cầu tự nhiên thẳng, tướng quân cần gì phải khiển trách bổn cung nặng nề như vậy. Tuy bổn cung mắc sai lầm nhưng sau đó cũng cứu vớt lại, chưa gây ra tổn thất nào. Sở dĩ không gây ra tổn thất là vì quân Diệp ra chinh chiến nhiều năm, kinh nghiệm phong phú, năng lực ứng biến mạnh, bằng không thì thuyền đến đầu cầu tự nhiên chìm rồi.
Không ngờ Diệp Kinh Cức còn độc mồm như vậy, nói thẳng mà không hề nể nang chút nào. Hèn gì lại bị tiểu nhân ghi hận và hãm hại. Hai vị đều là tướng quân đắc lực của hoàng thượng, nay chiến đấu với hung nô là lúc ngàn cân treo sợi tóc, tội gì Diệp uy phong của mình gia tăng khí thế cho kẻ khác. Diệp Kinh Cức, bỏ đi. Diệp tướng quân, trước kia triều đình phái người tặng mấy trăm cây nhân sâm cho quân Diệp gia nấu canh bồi bổ thân thể. Tuy Ngạo Phượng công chúa lấy một lô, nhưng không phải cuối cùng còn để lại 2 cây cho ngươi sao? Ủa? Cái gì? Ngạo Phượng còn biển thủ vật tư nhà nước? Công chúa, tuy lúc trước Diệp tướng quân chém vài tướng sĩ dưới quyền của người, nhưng chẳng phải cuối cùng cũng không lấy đi quyền giám quân của người đó sao? Vi phạm quân lệnh lập tức xử trảm, bổn tướng quân chỉ làm theo luật. Thái phó không nhắc thì bổn cung suýt quên. Cái miệng khốn nạn, hắn không khuyên còn đỡ, hễ khuyên là mùi thuốc súng càng nồng nặc hơn. Làm sao đây? Sau khi quân y doanh được thành lập, danh vọng của Diệp Kinh Cức và Hồng Tô trong quân doanh gia tăng tột đỉnh. Nếu có thể khiến Diệp Kinh Cức và Ngạo Phương kiềm hãm đấu đá lẫn nhau, thì mới có thể giữ vững thế lực của thánh thượng trong quân doanh. Đợi ngao cò trên nhau làm ngư ông đắc lợi. Diệp Kinh Cức, có bản lĩnh thì tỷ võ thực phân thắng thua với bổn công chúa. Diệp tướng quân đừng làm như vậy. Không thể để Diệp Kinh Cức và Ngạo Phượng đối cứng với nhau, tránh để đám tiểu nhân nào đó nắm thấp hãm hại. Đúng vậy, Nam Bình, ta mắng độ khốn nhà ngươi đấy. Được nghe nè. Quân lệnh nghiêm cấm tư đấu, thứ cho ta không thể phụng bồi. Cái gì? Diệp Kinh Cức, ngươi dám không để mặt bổn công chúa bị tàn quân chế nhạo sao? Tại sao mình vĩnh viễn chỉ có thể đứng phía sau dõi theo 2 người? Đứng lại! Cẩn thận! Cô muốn làm gì? Diệp Kinh Cức, bổn công chúa chỉ bất bình thay Tô tiểu thư mà thôi. Chỉ thấy người hay cười, không thấy người xưa khóc. Diệp tướng quân, Tô tiểu thư mới rơi xuống vực mất không bao lâu, người đã có niềm vui mới. Ồ, cuối cùng Ngạo Phượng cũng có chút tác dụng. Eo, bất bình thay ta, ngươi là cái thá gì? Người nào người nấy đều vừa đánh trống vừa la làng, nếu không tránh né sự truy sát của đảng phái hàng đế các ngươi, ta cũng không đến nỗi phải đổi thân phận mới. Thỏ trắng cô đơn đi đông nhìn tây, đồ cũ thua mới, người mới thua cũ. Thơ hay. Diệp tướng quân, làm đó để giải oan cho nhà họ Diệp. Tô tiểu thư suýt nữa bị mẫu đơn công chúa cạo đầu làm ni cô. Cô ấy cũng coi như vợ chưa cưới của ngươi. Sợ vợ chưa cưới chết bất đắc kỳ tử, ít nhất được ngươi cũng phải chịu tang 3 tháng. Sao lại có thể bạc tình bạc nghĩa như vậy? Nếu nhân cơ hội này kích thích Diệp Kinh Cức, có lẽ có thể lấy được chân tướng Tô chính là Hồng Tô từ miệng của hắn. Người như vậy làm sao an ủi linh hồn trên trời của Tô tiểu thư đây? Mình nói như vậy, rốt cuộc là đang trách Diệp Kinh Cức hay là đang trách bản thân mình đây? Tên khốn khiếp nhà ngươi, chết con mẹ ngươi đi, bắn võ. Cây mà thiếu võ thì chắc chắn sẽ chết, người không liêm sĩ thì vô địch thiên hạ. Diệp Kinh Cức bị diệt môn là do đảng phái hàng đế các ngươi một tay thao túng, các ta rơi xuống vực cũng là do ngươi hãm hại, ngươi còn dám nhắc lại chuyện xưa, cắn trả một đòn. Có lẽ Diệp tướng quân xuất thân là võ tướng, tinh lực dồi dào, không chịu được cô đơn, phòng không gối chiếc. Các cô nương trong quân kỹ của quân Phượng Hoàng ta luôn chào đón Diệp tướng quân. Ngươi cần gì tìm một kẻ người không ra người, quỷ không ra quỷ làm ấm sườn chứ? Binh sĩ quân Phượng Hoàng. Diệp tướng quân muôn năm hồ ly mà cũng dám ngủ, làm không khéo cuối cùng sinh ra thứ dơ bẩn nửa người nửa thú đấy. Diệp tướng quân cường tráng không sợ bị hồ ly tinh ép khô tinh khí đâu. Ha. Tiểu tử, có ngon thì nói lại lần nữa, tướng quân chúng ta đang để mặt ngươi đúng không? Và lấy cái đầu chó của ngươi, lấy mạng chó của ngươi, không được ăn nói với lỗ mãn với hộ tiên tương tử. Xin hùng nô mau tấn công đi, xem đám binh sĩ này rảnh chưa kìa. Phải rồi, sao mình lại quên mất hình tượng hộ tiên này chứ?
Thái phó đại nhân, trên lưng ngài có một cô gái đang dùng lưỡi mút cổ ngài đấy. Cái gì? Rõ ràng không có gì trên người thái phó mà. Hả? Có thù báo thù, có oán báo oán. Oán linh vương nào báo tên ở đây? Hồng Tô cô nương, mê tín dị đoan là điều đại kỵ trong quân danh, xin cô ăn nói cẩn thận. Chuyện gì thế này? Hình như có người đang cắn cổ ta. Là thật kìa, Hồ Tiên nương tử nhìn thấy nữ quỷ. Hồ Tiên nương tử hiển lên rồi. Trước cuộc cô đã nhìn thấy gì? Đứa đây giả thần giả quỷ. Chả là cô ta. Chà, là cô ta tự chuốc lấy đấy. Trên người công chúa cũng có thứ dơ bẩn. À! Trên người công chúa có vô số nữ quỷ, có áo đỏ, áo vàng, áo xanh, áo lam, áo tím, đều là những vong linh của các kỹ nữ. Chẳng lẽ là những thiếu nữ bị cưỡng bức đưa vào quân kỹ, vong hồn của bọn họ đã lấy mạng bổn cung. Tô đại tiên đang làm phép. Ngọc Thanh có mệnh, cáo hạ tam nguyên, thập phương tào trị, bẩm mệnh sở tuyên. Các thống bộ thuộc lập chí đạn tiền, chuyển dương đã hóa, khai tuệ nhân thiên, cấp như luật lên. Nếu không làm việc xấu thì sẽ không sợ quỷ, nhưng Nam Bình và Ngạo Phượng đều có âm mưu đen tối trong lòng, dĩ nhiên sẽ bị dọa. Tô Tô này đúng là thông minh. Trước kia chúng ta trốn trong hang động còn không dám nhóm lửa, chỉ có thể nhặt quả dại ăn lót dạ, sống cứ như người nguyên thủy. Bây giờ cuối cùng cũng có thể ăn uống no nê rồi, thơm quá. Diệp tướng quân không ngờ tay nghề của ngài tốt như vậy, còn biết nướng thịt nữa. Vừa nãy may mà có sư huynh phối hợp, dạy dỗ Nam Bình và Ngạo Phượng sợ mất mật. Cổ của thái phó bị ta thổi một cây hàng băng châm này cực nhỏ không dễ bị phát hiện, còn có thể cắm trực tiếp vào thịt, đêm nay thái phó tiêu đời rồi. Còn Ngạo Phượng kia cũng nhát quá. Cấp như luật lệnh, ác linh tan đi. Sợ đến ngã bệnh, hiện tại đang tìm đạo sĩ khắp nơi làm phép trong liệu của cô ta. Tô Tô dính khóe miệng nàng dính nước sốt kìa. Để ta lau lại cho nàng. Ăn chậm thôi, còn nhiều lắm. Cái đồ đánh cắp trái tim người khác. Coi hai người ân ái kìa, tự nhiên thịt dê trong tay hết ngon rồi, mình cũng muốn được yêu. Không biết bây giờ Lạc Anh thế nào, ta đã âm thầm sai người đến Bạch Mã Tự nghe ngóng. Tăng nhân chỉ nói Lạc Anh ở trong chùa vài ngày rồi đi mà không biết, mà không lời từ biệt. Để ấy lại không về Diệp Phủ, có thể đi đâu được đây, không phải lại bị hoàng đế bắt đi chứ. Lạc Anh rất thông minh, trải qua những bài học đau thương trước kia, sau khi hội kinh, nhất định Lạc Anh sẽ cẩn thận, chắc chắn hắn có dự định của mình. Tướng quân, thuộc hạ có chuyện gấp bẩm báo. Chuyện gấp bẩm báo liên quan đến hoàng tử đồ tà của hung nô. Ta đi trước đây, hai người từ từ ăn. Nếu có thể lẻn vào liều của Nam Bình kiểm tra thư trao đổi của hắn và hoàng đế, có lẽ có thể biết được sự mất tích của Lạc Anh có liên quan đến hoàng đế hay không. Liều của Nam Bình vẫn không tìm được manh mối liên quan đến Lạc Anh, nhưng không xem thì không biết, vừa xem thì giật mình. Long Hàn Cung và Nam Bình đang tính toán ra tay với cha mình, nhưng mình vì như hình như Tô Phủ có một vị thần toán tử nhiều lần hóa giải cạm bẫy mà hoàng đế gài cho nhà họ Tô. Xem ra mình phải gửi thư về nhà nhắc cha để phòng cẩn thận. Nhưng mưu sĩ thần bí đó là thần thánh phương nào mà có thể khiến cha tin cậy như vậy? Thánh thượng có thể lợi dụng Tô Chân, con trai của Tô Trung Chính. Cái gì? Cha mình có con trai? Rốt cuộc là sao? Ai? Hả? Quỷ? Cảm giác như búp bê bông hơi. Thì ra chỉ là búp bê mô phỏng người thật, hù chết mình rồi. Từ từ khoan đã, tại sao trong liều của Nam Bình lại có thứ này? Tên này đáng làm gì mình đây? Tặng kinh thương hải nan vi thủy trừ khước vu sơn bất dị vân, thủ thứ hoa tụng lãng hồi cố, bán duyên tu đạo, bán duyên quân. Bức tranh này vẽ mình còn kèm một bài thơ tình lưu danh muôn thuở nữa. Liên kết các ám hiệu lại, chẳng lẽ Nam Bình, nhưng hình như con búp bê này không bị hư hao, cũng không có vết bẩn lạ nào, chắc không phải dùng để làm chuyện đó đâu.
nên chắc Nam Bình không trách mình. Hắn vẽ mình là búp bê của mình hẳn có mục đích gì đó. Thôi chết, chất lượng chế tạo gì thế này? Người bỏ ta đi mất ngày hôm qua không thể xử lại, người làm loạn tâm ta ngày hôm nay thật làm lắm ưu phiền. Nam Bình về rồi, không phải bảo sư huynh xã trang thành vũ cơ, nhân cơ hội chuốc say hắn sao? Rút đao chém nước, nước cạn chảy, nâng chén tiêu sầu, sầu thêm sầu. Chuyện đến nước này, mình chỉ đành xả làm búp bê, tìm cơ hội chạy thôi. Mong sao đừng bị phát hiện. Tô Tô, ta yêu nàng lắm. Cái gì, tên này uống quá chén rồi sao? Ta không nói ra được lý do ta yêu nàng, nhưng ta biết rõ nàng chính là lý do mà ta không yêu người khác. Tình yêu và nỗi nhớ nhung này, trời biết đất biết, nhưng nàng lại không biết. Trời ạ, động tác của hắn càng ngày càng quá đáng, mình sắp không chịu nổi rồi, xả làm búp bê khó quá. Cuộc đời ngắn ngủi không có nàng làm sao vui. Với tính cách cảnh giác của Nam Bình, hắn đau lòng uống rượu uống say rồi mới dám thổ lộ tiếng lòng của một con búp bê. Nó có gì nói đó, tuy không chấp nhận tình cảm của hắn, nhưng nhìn hắn đau lòng vì mình thấy sảng khoái không thể giải thích được. Vì trời đất lập tâm, vì người dân lập mệnh, vì cổ thánh kế tuyệt học, vì vạn thế mở thái bình, đây là mong ước cả đời của Nam Bình ta. Để giảm thiểu thương vong trong các cuộc nội đấu chính trị, ta luôn giữ gương mặt chính trị trong triều, không mất đi nhân đạo. Tiếc là không làm gì được thứ tàn khốc nhất trên đời chính là chính trị. Thiên nhược hữu tịnh, thiên diệt lão, nhân gian chính đạo là bể dâu. Bản thân ta cũng là vật hy sinh của cuộc chiến tranh giành quyền lực thôi. 5 tuổi, cha đắc tội với nhà quyền quý mà ngồi tù, vào đêm tịch biên gia sản, huynh trưởng duy nhất cũng thất lạc. Nam Bình còn có một ca ca mất tích nhiều năm. Sau khi ra đạo sa sút, ta ném trải hết tình người, ấm lạnh trên thế gian này, suýt nữa bị nhục nhã đến chết ở Táo Phường Ti. May mà lúc đó thái tử kéo ta ra khỏi vũng bùn, thu làm thư đồng. Nay ta làm cánh tay đắc lực của thánh thượng, phò tá cống hiến cho thánh thượng cả đời, phát triển đại khánh, thịnh vượng là di nguyện của Nam Bình ta. Thân là triều thần bị tịch biên tài sản và diệt môn, sao lại tham gia vào án oan của nhà họ Diệp? Đúng là trớ trêu mà. Hèn gì cha vừa nghiêm khắc bồi dưỡng năng lực tranh giành quyền lực của mình, vừa chịu hết mọi chuyện cho mình, không muốn mình bị liên lụy vào chính trị gian xảo, biến khóa khung luồng. Tô Tô bảo vệ thế giới, cha bảo vệ Tô Tô. Cha suy xét nhiều như vậy là muốn bảo vệ sự hồn nhiên trong lòng mình, hy vọng mình có thể gần bùn mà chẳng dính bùn. Mình bỗng thấy nhớ ông ấy quá. Mà lòng dạ vẫn như bàn thạch, lạnh như băng xương của ta lại lần nữa có cảm giác đau đớn khi ở bên nàng, tỉ như lúc nàng và Diệp Kinh Cức ở cùng với nhau. Tại sao ta chưa từng có được nàng, nhưng lại cảm thấy đã đánh mất ngàn vạn lần? Đau quá. Ấy, làm ơn đừng sợ máu lung tung nữa. Ngực của ta cũng không phải là ruộng dưa, sao ngươi lại xông xáo khắp nơi như con lửng mật thế kia? Cho dù ông trời dùng mọi cách ngăn cản ta, ta cũng biết không buông tay. Nếu ngươi cảm thấy buông dù không có thành ý, vậy ta sẽ dầm mưa yêu ngươi. Má ơi, ngươi đừng qua đây. Ông trời dùng mọi cách ngăn cản ngươi, chứng tỏ ông trời muốn cứu ta, câu thời gian cho ta chạy trốn. Tô Chô, chạy mau. Tô Tô. Nam Bình, không phải ngươi biết chí chịu đèo lội xuống vì ta, thì ta sẽ không mà gặp ngươi đâu. Sau này nhất định phải duy trì khoảng cách với loại người có tư tưởng ích kỷ, quyền lực tối cao như ngươi và Long Hàn Cung, tuyệt đối không thể phạm phải cùng một sai lầm nữa. Tốt lắm, mê hương hoàng đã được cải thiện, quả nhiên có hiệu quả cao, trúng chiêu ngay lập tức. Nam Bình à Nam Bình, hoặc ngươi không vượt quá giới hạn, hoặc ngươi khốn nạn rành rành, đây là chủ nghĩa cực đoan và lãng mạn mà Tô ta thờ phụng. Đáng tiếc, ngươi không có cả hai, đã định trước không phải gu của ta. Huống chi, chỉ là chút tình cảm nho nhỏ, không đủ lót bụng, không được coi là nhu yếu phẩm. Ta có một đống đàn ông, ta không thích ngủ mà chỉ thích chơi. Trước kia ngươi giết ta, bây giờ say đắm tỏ tình cũng vô dụng. Ta không phải con chó chìm một bạt tai, được cho ăn trái ngọt là sẽ bị thuần hóa. Nhưng cảnh tượng hôm nay cũng khiến ta
hơi có cái nhìn mới về ngươi đấy. Có lẽ không thể nói ngươi là đồ khốn ra vẻ đạo mạo, mặt người giả thú, dù sao lòng người cũng có thiên hạ. Nhưng với lập trường của ta, cả đời này ta và ngươi vĩnh viễn là kẻ thù không đội trời chung. Ngươi vĩnh viễn là mối đe dọa đến tính mạng của ta. Nếu quan hệ giữa con người với nhau có thể khôi phục về trạng thái ban đầu thì tốt rồi. Nếu có cơ hội, có lẽ ta có thể dùng cách tốt hơn để làm quen với ngươi một lần nữa. Thái phó, ván cờ giữa hai chúng ta vẫn phải tiếp tục. Tô Tô bắt được cô rồi. Hôm sau, Quân Y Doanh. Càng nghĩ càng tức. Phật tổ à, con ngồi cả đêm vẫn không ngủ ra được rốt cuộc Nam Bình thích cái gì hết con. Xem ra lý tưởng và thực tế có một ranh giới không thể vượt qua được. Ở thời hiện đại, mình cũng từng mê nam chính bệnh hoạn trong phim ảnh và tiểu thuyết. Em mê sự điên loạn của anh, Phó Tận Hình là một số 1. Anh yêu, mau đến chào đẹp em đi, em là của anh, hãy dẫn em đi. Nhưng nếu gặp phải loại người bệnh hoạn đó trong hiện thực, mình chỉ muốn mau chóng đưa hắn vào đồn, tốt nhất cả đời đừng ra, trực tiếp phán tử hình càng tốt. Ăn cơm tù cả đời đi, tên biến thái khốn nạn. À, đừng chạm vào ta. Đến đây nào, tiểu nương tử, tướng sĩ Quân Phượng Hoàng. Để ca cắn một cái. Đây là Quân Y Doanh, không phận sự miễn vào. Ôi, tư sắc của Hồng Tô cô nương đúng là thiên tiên hạ phàm. 100 cô gái đậu bản trong quân kỹ cũng không sánh nổi một nụ cười của mỹ nhân như cô. Hồng Tô cô nương chuyên trị bệnh gì thế, để ta cố gắng mắc bệnh đó. Ta giỏi nhất là thuật triệt sáng. Sang hộ xưng là vung một đao, chim lìa cành. Mạo phạm rồi, mong hộ tiên nương nương bất giận, tiểu nhân đáng chết. Ta dùng danh hiệu hộ tiên nguyền rủa các ngươi, đời này bất lực chia tay niềm vui. Yên tâm đi, vợ con ngươi để ta nuôi. Ông vương nhà bên, cả đời hiếm muộn, nhưng con cháu vẫn đầy đàn. Ấy, ngươi mù à? Đụng chết ta rồi. Các người đến đây làm gì? Thì ra là gia phụ, cha người đến rồi à? Mau nhận thua thôi, Ngạo Phượng công chúa cũng đang đau ốm liên miên trên giường, bây giờ không ai bảo vệ chúng ta nữa. Cút. Vâng thưa cha, người xem động tác của con có chuẩn hay không? Diệp tướng quân đến rồi, vậy ta cáo lui trước. Cảm ơn Hồ Tiên đại nhân ra tay giúp đỡ. Hiện tại Quân Phượng Hoàng cũng dám đến Quân Y Doanh làm cạt. Tô Tô, nàng dẫn Quân Y Doanh đến gần liều của ta đi, như vậy ta cũng yên tâm hơn. Ôi trời, mấy tên lính hoàng này là chuyện nhỏ, đừng vì vậy mà cương với Ngạo Phượng và Nam Bình bị tiểu nhân nắm thớt hãm hại. Nhưng ta không thể khoan nhượng cho bọn chúng quấy rối này. Diệp Kinh Cức. Sao Long chưa gặp vận, ẩn mình giữa lũ cá cua. Quân tử nhất thời chắp tay dưới trướng tiểu nhân. Hiện tại đánh bại hung nô là việc quan trọng nhất, đợi biên cương yên bình rồi tính sổ với bọn chúng cũng không muộn. Không ngờ tầm nhìn quốc gia của Tô Tô lớn như vậy, đúng là khiến người khác kính phục. Được. Gần quá, tại sao bất tri bất giác động tác lại thân mật thế này? Phải rồi, sao Tử Tiêu không đi bảo vệ nàng? Gần đây thuộc hạ của ta thường thấy hắn lén đi đến chỗ quân kỹ. Ta bảo Tử Tiêu giả trang thành cô nương trong quân kỹ, mượn cơ hội nghe ngóng tin tức của Quân Phượng Hoàng vận phe phái của hoàng đế. Sư huynh yên tâm, ta nhất định sẽ dùng đôi tay khéo léo này trang điểm cho huynh thành cô nương đệ nhất bản, áp đảo những người còn lại. Sư muội không phải là người, nhưng tên xui xẻo này vào đó mới có bữa cơm nào đã ăn hết cả một con dê nướng của người ta. Bởi vì sức ăn quá lớn nên suýt bị đuổi ra ngoài. Sau khi Ngao Phượng bị nàng dọa cho ngã bệnh, tuy đám Quân Phượng Hoàng khốn nạn đó đã biết điều hơn một chút, nhưng vẫn làm nhiều chuyện mờ ám trong quân doanh. Ta xuất hiện đe dọa, bọn chúng liền lui xuống. Ta không ở đó thì bọn chúng lại bắt đầu gây sự, sống như con gián vậy. Ha, Quân Diệp Gia và Quân Y Doanh như hổ dữ trên núi, chim ưng nhìn xa, chó sói thiện chiến và chú chó trung thành. Còn Quân Phượng Hoàng lại là đống trống bãi đường, bọn vô năng, đám heo lười biếng và chỉ tỏ vẻ có năng lực. Để tránh cho bọn chúng làm hỏng đại cục, tốt hơn hết chúng ta nên gài bẫy bọn chúng trở thành kẻ thế tội. Gần đây có việc tiết lộ tình báo, là trong quân doanh có gian tế của hung nô.
Ta và Nam Bình âm thầm điều tra, cuối cùng nhắm được 3 mục tiêu này. Có 2 điểm đáng ngờ, 3 người này là quân sĩ quân Diệp gia có kỷ luật nghiêm minh, nhưng lại thường chạy đến quân kỷ của quân Phượng Hoàng, không giống người của ta. Mà trên tay chúng đều có vết xỏ khuyên. Nam tử nước Khánh không có truyền thống theo khuyên tay, nhưng nam tử hung nô lại xem việc xỏ khuyên là lễ trưởng thành. Nhưng Nam Bình nói nàng là Hồ Tiên, chắc chắn rất thành thạo thuật độc tâm. Hắn muốn nhờ nàng giúp chúng ta tìm ra gian tế, xem ra hắn vẫn muốn thử nàng. Hả? Thuật độc tâm mà, cái này ta không... Tiêu rồi, giả trang thành Hồ Tiên tốt quá, báo ứng đến rồi. Chúng ta quá bị động, phải nghĩ cách khiến Nam Bình và Ngạo Phượng không dám nhắm vào chúng ta nữa. Thôi được rồi, để ta đi theo điều tra, công lao cuối cùng thuộc về nàng. Ta có một ý tưởng táo bạo. Ngươi chuyển lời với Nam Bình nói là sau khi bổn tọa hạ phàm, bởi vì cứu chữa thương binh, dính máu quá nhiều, linh khí bị tổn hại nghiêm trọng, cộng thêm việc chiến trường có quá nhiều vong linh sẽ làm loạn kết quả của thuật độc tâm. Nhưng ta có cách giúp Thái Phó tìm ra gian tế thật, nhưng cần Thái Phó trợ giúp. Sau khi bắt được gian tế, công lao sẽ là của hắn. Nàng đúng là nắm thớp được Thái Phó. Lợi ích ngay trước mắt, Thái Phó tuyệt đối sẽ không từ chối. Mau đến đây thỏ con. Tướng quân thuộc hạ đến làm theo phân phó của ngài, âm thầm bố trí lực lượng canh phòng ở ranh giới nước ta và nước Tần. Chúng ta đi xem sao. Theo sự hiểu biết của mình về đồ tà, có tình báo của gian tế trong tay, hắn phải tập kích ban đêm từ sớm rồi. Nguyên nhân duy nhất có thể khiến hắn bình tĩnh nhất định là có cao nhân phía sau chỉ điểm. Hiện tại triều đình hung nô đang chìm trong nội loạn, tranh chấp ngôi vị trữ vương, thế lực bên ngoài có khả năng nhúng tay vào nhất chính là nước Tần ở phía tây. Không biết Tô Tô còn liên lạc với Sở Cửu Ca không? Tần cung đột nhiên nhớ lại người xưa, quay đầu lại, thời gian đã thấm thoát hơn thôi đưa. Sở Cửu Ca. Ai? Tô Tô, nàng chưa chết. Nàng còn sống. Tô Tô. Chủ tử. Nàng gọi ta là gì? Chủ tử, hoàng tử đồ tà lại gửi thư đến. Ám vệ của Sở Cửu Ca nhiếp trận. Chủ tử, hoàng tử đồ tà lại gửi thư đến. Thì đây là mơ. Chủ tử, ngài bị bóng đè sao? Không sao, chỉ là nhớ lại người xưa thôi. Vậy chắc chắn cơ thể ngài cảm nhận được sự nhớ nhung đó. Thay ngài gặp người mà ngài nhớ đêm mong trong giấc mơ. Ta mơ thấy Tô Tô chưa chết. Năm ngoái hoa nở chia tay, hôm nay hoa nở đã là 1 năm. Người xưa thường nói hiện thực và trong mơ hoàn toàn tương phản với nhau. Tô Tiểu Thư rơi xuống vách núi chắc chắn đã chết rồi. Đồ ta là người có triển vọng trở thành thiền vu đời tiếp theo nhất. Nhưng hắn thiết tha kết thành đồng minh với ta như vậy, chắc chắn hắn có kế hoạch của riêng mình. Ta phải đích thân đến thành U Vân điều tra một phen. Ta muốn xem thử rốt cuộc tên hoàng tử hung nô này có bao nhiêu bản lĩnh. Mình có linh cảm Tô Tô nhất định vẫn còn sống. Nếu cô ấy thực sự bỏ mạng, mình tuyệt đối sẽ không tha cho Long Hàn Cung và Nam Bình. Quân Kỷ Doanh. Này hai vị, có ai ở Thanh Lâu chỉ gọi một bình trà mà ngồi cả buổi chiều không? Chỗ này không phải quán trà. Đúng là nhục nhã mà. Quân Kỷ Doanh là nơi mà 3 người hiềm nghi kia thường lui tới, vậy nên chúng ta mới cải trang nằm vùng ở đây. Đều vì tìm được gian tế hung nô thôi. Thái phó cố chịu một chút. Tục ngữ nó rất đúng, nam nhi phải tự cường soi gương thiếp hoa vàng. Ha ha ha, đáng đời. Đợi đến khi bắt được gian tế ta nhất định phải bắt người mặc đồ nữ xuất hiện trước mặt toàn bộ tướng sĩ trong quân doanh. Theo cuộc điều tra vào buổi chiều, có thể xác định mục tiêu thứ nhất không phải gian tế hung nô. Sở dĩ hắn thường chạy đến quân Kỷ Doanh là vì vợ hắn bị quân Phượng Hoàng bắt làm quân kỷ. Ngạo Phượng còn dùng con trai của hắn đe dọa để bọn họ không tố cáo với Diệp Kinh Cức. Vết tích trên tay hắn cũng không phải vết xỏ khuyên mà là vết sẹo lưu lại sau khi bị quân Phượng Hoàng đánh. Đúng là độc ác mà. Nếu quân Phượng Hoàng cứ càng rỡ như vậy, chắc chắn động quân sẽ không ổn định. E rằng lúc đó giám quân đại nhân cũng khó ăn nói với hoàng thượng. Ồ, Hồng Tô cô nương hiểu biết về triều đình thật, chẳng giống người tu đạo trong núi sâu chút nào, trái lại giống như đại tiểu thư của nhà quyền thần. Đất nước hưng vong, mỗi cá nhân đều có trách nhiệm. Người tu đạo cũng nên biết việc thiên hạ, quốc gia gặp nạn nên xuống núi đền ơn nước nhà, dốc hết sức mình.
Chúng ta cao thượng đáng quan lại suốt ngày nói đạo đức nhân nghĩa, thực tế lại không màng sống chết của quân dân, chỉ bảo vệ quyền lực địa vị của mình rất nhiều. Nếu Hồng Tô cô nương biết nhiều chuyện thiên hạ như vậy, để có từng nghe nói Tô thừa tướng bệnh chết không? Cha bệnh chết? Không giả vờ nổi nữa chứ gì. Nghe nói Tô thừa tướng đã 50 sinh lão bệnh tử là chuyện thường tình. Ông ấy đã vất vả lập công cả đời, sớm bản sinh cực lạc cũng tốt. Nhất định phải bình tĩnh, không được đế lộ. Đúng là đứa con có hiếu, hiếu chết cha nó luôn. Ha ha, ngay cả cha ruột mà cũng mặc kệ. Tô Tô, coi như cô thuận lợi hại. Đúng vậy, Hồng Tô cô nương nói có lý. Đột nhiên nghe nói trong nhà có tin dữ, tin thật chắc sẽ hoảng loạn. Chúng ta cứ từ từ chơi, nhất định ta sẽ nắm được sơ hở của cô. Bà chủ, tao muốn tiêu tiền. Wow, chủ yếu là hầu hạ chu đáo cho vị muội này của ta. Mở một phòng cho vị muội này, gọi thêm mấy nam kỹ cao cấp nữa, phải là người cường tráng nhất. Vâng thưa công tử. Tô Tô, bây giờ Nam Bình mặc đồ nữ, dù có đánh chết cũng sẽ không để lộ thân phận giáng mua của mình trước mặt người khác. Vậy ta mượn cơ hội này mời ngươi ăn một bữa ngậm bồ hòn làm ngọt thịnh soạn. Tiểu thư lại đây, chúng ta chơi trò kia kích thích nhé. Đêm nay nô gia chắc chắn sẽ để lại kỷ niệm cả đời khó quên cho người. Thế giới yên tĩnh rồi. Tô Tô, người đợi đó cho ta. Cha đã có chuyện, chắc chắn là Long Hàng Cung làm. Đợi dịp Kinh Cước trở lại phải mượn người của hắn về kinh nghe ngóng tình huống của nhà họ Tô mới được. Long Hàng Cung, ta và ngươi không đổi trời chung. Công tử, hình như huynh không vui, có phải một mình quá cô đơn hay không? Nô gia chơi với huynh nhé. Nam xã nữ, Tử Tiêu. Tên của nô gia là Đát Kỷ. Nếu ngươi là Đát Kỷ, nhất định trụ vương sẽ ăn hái được vương lên. Chăm lo việc nước, tuyệt đối không để nước mất nhà tan. Tiểu tiện nhân. Đây chẳng phải là Thanh Tĩnh Nhi của thôn Thanh Diệp sao? Sao cô ta lại ở quân kỷ doanh? Người tôn quý như công tử nên để ta hầu hạ mới đúng. Người mới như ngươi nên hầu hạ tên biến thái Triệu Tam đi. Nếu đều là kỹ nữ, còn phân cấp bậc cao thấp, người mới người cũ cái gì? Công tử bất giận, ta cảm ơn huynh nhé. Vốn muốn mượn sức tên công tử nhà giàu như ngươi để thoát khỏi chỗ quái quỷ này. Nếu người đã không biết điều cứ che chở cho cô gái kia, đừng hòng sống sót mà ra khỏi đây, ta nhất định phải moi tiền của ngươi. Tú bà, cô nương mà ta gọi đâu? Triệu Tam. Chẳng phải đây là mục tiêu thứ ba sao? Bây giờ ta đói khát lắm, không đợi được nữa. Dám chơi buông thả thả thích như thế trong quân kỹ doanh của kẻ địch, chắc không phải gian tế đâu. Sư muội, mục tiêu thứ ba sao cho ta? Muội mau đến chỗ thái phó đi, lúc nãy ta thấy mục tiêu thứ hai vào phòng thái phó. Bây giờ xem ra mục tiêu thứ hai mới là đáng ngờ nhất. Không lẽ Nam Bình là gián điệp mang có quan hệ với hung nô, còn quan hệ thứ hai chính là thuộc hạ của hắn. Dáng người huynh ốm yếu như vậy, có thể đối phó với hắn không? Yên tâm đi, ta có mang theo bí dược, bạn không muội nghĩ ta làm sao bảo vệ được tấm thân trong trắng ở chú ông bướm rã lơ này chứ? Hắn dám lỗ mãn, ta liền dùng thuốc để hạ hắn. Chúng ta vào phòng chơi đi thưa ngài. Tử Tiêu dùng roi chuyên nghiệp quá, không ngờ hắn lại điêu luyện ở phương diện này như vậy. Xem ra ngày thường hắn nhiều lần giấu sư phụ lén đến Thanh Lâu chơi, nên hiểu rõ các thể loại bên trong. Phòng của Nam Bình. Lạ thật, sao mấy đại hán cường tráng kia không có động tĩnh gì vậy? Quả nhiên mục tiêu thứ hai và Nam Bình đang làm chuyện mờ ám gì đó. Độ xấu xa. Hả? Thái phó, rốt cuộc xảy ra chuyện gì? Mục tiêu thứ hai không phải gian tới hung nô. Cô ta là Hoa Mộc Lan, nữ xã nam, tổng quân thay cha. Bởi vì thích phụ nữ nên mới thường đến quân kỹ doanh. Lúc nãy cô ta tưởng ta là thiếu nữ ốm yếu bị người khác làm nhục, mẹ đã tay giúp ta giải quyết đám đàn ông khốn nạn. Cô nương, đừng sợ. Ai ngờ sau đó cô ta còn muốn tiến tới với ta. Ta vội vàng nói ra thân phận đàn ông của mình. Không được đâu cô nương, tại hạ là nam. À, đàn ông xấu xa. Cô ta giận lên, tắt ta một bạt tay rồi chạy đi. Nói vậy mục tiêu thứ ba mới là gian tế thật. Cô thấy hắn ở bên ngoài. Hả? Là giọng của sư huynh.
He he he, cô gái dám dùng thuốc với ta à? Lấy ra đây. Không ổn, sư huynh rơi vào tay giặc rồi. Mục tiêu thứ ba chắc chắn là một tên biến thái. Mình phải mau chóng nghĩ cách cứu sư huynh ra. Bằng không sau này không thể giải thích với sư phụ nữa. Triệu Tam có gu rất đặc biệt. Phòng của hắn chỉ có mỗi cánh cửa này, không có cửa sổ. Một khi vào trong, dù có một cánh cũng khổ thoát. Mỗi khi tên Triệu Tam kia uống thuốc xong thì vô cùng thú tính, không phân nam nữ. Hai người các ngươi tận hưởng cảm giác bị làm nhục đến chết đi. Công tử ta rất tuấn tú, ta thích. Công tử rất tuấn tú, ta thích. Tối nay ta nhất định khiến hai người... Đồ khốn, có ngon thì đánh theo một lần đó coi. Vậy ta cho ngươi có đôi có cặp luôn. Sư muội, muội chán sống à. Tên Triệu Tam này rất tàn nhẫn, trước kia chơi chết nhiều cô nương rồi đấy. Sao huynh lại bị trói, đã nói là dùng thuốc với hắn mà. À biết hắn uống thuốc tránh chán dương gì mà thuốc mê của ta cũng không có tác dụng. Không những không có tác dụng, trái lại còn khiến hắn hung phấn hơn. Muội mặc kệ ta đi, mau phá cửa chạy ra ngoài. À, sướng quá, xin người đánh thêm vài lần. Ngươi đừng quá đây. Đánh mạnh nữa lên. Vốn tưởng nặng tên này là S, thì ra là M à. Chính là như vậy, sướng quá. Quá đã. Có phải vừa nãy hắn nói tiếng hung nô không? Khá lắm, cuối cùng cũng nắm được sơ hở của ngươi. Xả hắn vào đại lao trước đã. Đợi Diệp Kinh Cức quay về rồi cùng nhau thẩm vấn hắn. Tướng quân, qua điều tra hôm nay xem ra nước Tần có ý muốn hợp tác với hung nô. Chủ tử, đây là con đường gần nhất dẫn đến nơi tôi bị rơi, tương đối kín đáo. Lạ thật. Các hạ có chuyện gì? Xin lỗi, dẫn nhầm người. Người qua đường tình cờ gặp nhau mà thôi. Tại sao lúc đi lúc qua lại có ảo giác là kẻ thù kiếp này vậy? À ha, cảm giác được mặc lại đồ nam quá đã. Hiên ngang đối mặt muôn tận sóng, nhiệt huyết như ánh mặt trời đỏ. Á, sư muội đáng ghét thật. Hôm nay lén lút hái thuốc cho nên huynh có một canh giờ tự do, nhưng trước khi về quân danh phải cải trang lại thành nữ. Ta qua bên kia hái thuốc đây, có chuyện gì thì gọi ta. Vậy ta qua bên này lát nữa hẹn gặp lại. Wow, nhiều nấm độc quá. Đây là thiên đường của độc sư. Tán cây đỏ đỏ, thân cây trắng trắng, ăn xong dắt tay nhau lên trời. Ngọn màu trắng. Đây là cái gì, sao không nhổ được? Cách ăn mặc này cực kỳ giống Tuxedo mặt nạ. Cảm ơn tráng sĩ. Là muội. Sở Cửu. Không ổn, không cẩn thận nói ra tên của hắn rồi. Cái đầu heo này, nếu Sở Cửu ca biết mình chưa chết, với tính cách của hắn nhất định sẽ dùng việc này uy hiếp mình và nhà họ Tô. Tô, quả nhiên là muội. Con xong uống công trước mặt ca ca, muội đối diện hát một bài hát ngọt ngào. Tráng sĩ, vừa nãy ta đang hát, huynh nói cái gì? Lại xá vợ trước mặt ta. Ta biết rằng bằng bản lĩnh của muội nhất định có thể tìm được đường sống từ trong chỗ chết, nhưng sao hiện tại muội lại thành ra thế này? Hả? Huynh nói cái gì? Ta lãng tai, huynh muốn bóc mộ ai? À, ta thường chăn cừu trong rừng. Ta thấy bệnh của muội lại tái phát rồi đấy. Đã lâu không gặp, ta luôn nhớ nàng bất kể ngày đêm. Sau khi gặp ta, phản ứng đầu tiên của nàng lại là giả vờ không quen biết. Ta rất tức giận, hậu quả rất nghiêm trọng. Tại sao tráng sĩ này dùng cây để trút giận chứ? Chúng ta phải bảo vệ cây cối, bảo vệ môi trường. Chết tiệt, Sở Cửu ca nói điên gì vậy? Lợn rừng ở phía trước đang nhìn chằm chằm, nếu ngã xuống là bán múa luôn. Muội sẽ biết ngay thôi. Sao còn dựng một cái ổ tinh tinh vậy? Hắn định tiến hóa lùi à? À, sắp rơi xuống rồi. Ha.
bày ra tư thế này là muốn làm chuyện gì với mình ở trên cây? Các người biết lễ phép không vậy? Này này, huynh làm gì? Huynh và ta lạch bèo nước gặp nhau, như vậy không được. Ồ, tiểu trư rất sống một người bạn cũ của ta, tại hạ cần đích thân xác nhận cô có phải là cô ấy hay không. Huynh đúng là vô sĩ, chết tiệt cái đồ vô sĩ khốn nạn này. Thân phận hiện tại của mình là độc sư Hồng Tô, không đến mức bất đắc dĩ thì không thể để lộ bản thân là Tô Tô. Huynh lại vô lễ như vậy, ta cắn huynh đó. Nhà họ Tô đối phó với băng đảng hoàng đế đã rất khó khăn rồi, Sở Cứu Ca lại nhúng tay vào, chắc chắn nhà họ Tô không thể ứng phó được. Chống trả ta? Muội chống trả như vậy chẳng lẽ ta không có ý nghĩa gì trong lòng muội sao? Làm sao đây? Hôm nay mình toàn mang theo bí dược có thể giết người, Sở Cứu Ca, huynh muốn ép ta hạ độc huynh sao?